Cố Vãn Đường, tổng tài tập đoàn Cố Thị. The film was translated and narrated by M Media. Lão đại, buổi họp báo đã chuẩn bị xong xuôi rồi, giới truyền thông cũng đã đến đông đủ rồi. Chào mọi người, đây chính là dự án phim truyền hình hiện đang kêu gọi đầu tư của công ty của chúng tôi. Mời mọi người xem. Bảo bối, trời ơi, quá bùng nổ rồi. Đây chẳng phải là Lục Thịnh, chồng của Cố tổng sao? Người phụ nữ bị làm mờ kia là ai vậy? Không biết nữa. Nhưng mà cái vụ ngoại tình này còn ngang nhiên khoe mẽ ở buổi họp báo của vợ nữa. Đây là tiểu tam tuyên chiến với chính thất rồi. Cô gái này đúng là có thủ đoạn thật đấy. Cô bạn thân yêu của tôi đã thử giúp cô rồi. Chồng cô tuyệt lắm đó. Đã sớm biết là các người muốn phá hoại buổi họp báo của tôi. Vở kịch này, nếu tôi không để nó diễn thật hay, chẳng phải là phụ lòng đôi cặn bã nam nữ các người sao? Tiểu Đường, tôi tra ra rồi, bọn họ đang ở phòng 8302 khách sạn Hy Nhĩ Đốn. Lão đại, lát nữa cô còn có một cuộc họp nữa đấy. Cô định đi đâu vậy? Đi bắt gian. Lục Thịnh, cuộc hôn nhân này coi như xong. Khốn kiếp, lại còn hạ thuốc nữa. Không được, mình không thể mắc bẫy của bọn họ được. Cô làm sao vậy? Thuốc giải của tôi. Trông cũng khá đẹp trai đấy chứ. Tiếc thật. Hoắc Vân Thâm, tổng tài tập đoàn Hoắc Thị. Kỹ thuật không tệ, đây là thù lao cho anh. 2.000, cô ta căn bản là không nhận ra tôi là ai sao? Nhưng mà cô ta kết hôn cũng 1 năm rồi, vậy mà vẫn còn là lần đầu tiên. Giúp tôi điều tra về Lục gia. Chị Mỹ Anh, cái túi này của chị không phải là mẫu mới nhất của nhà xe sao? Trời ơi, trong giới này ai mà không biết chị Mỹ Anh của chúng ta. Có một cô con dâu kiếm tiền giỏi. Cái túi hơn 3 triệu tệ. Lưu Mỹ Anh, mẹ của Lục Thịnh, tùy tiện mua về biếu là bình thường. Chúng ta chỉ có nước mà ghen tị thôi. Cái này đều là do con trai tôi hiếu thuận với tôi thôi. Các cô đừng có mà nâng đỡ con dâu tôi quá. Ngoài việc kiếm tiền ra thì chẳng được tích sự gì. Cũng chỉ là một cái túi thôi mà. Chị Mỹ Anh, cái người trên tin tức này hình như là con trai của chị đó. Tiểu Thịnh lại lên báo rồi. Chắc chắn là bản tin tài chính của nhà nào đó đưa tin. Khen nó đây thôi, để tôi xem khen nó cái gì nào. Chuyện này không thể nào, đây chắc chắn không phải là con trai tôi. Alo, mẹ ơi, Lục Thịnh, chồng của Cố Vãn Đường, con bị đám phóng viên chặn ở khách sạn rồi. Mẹ mau gọi điện thoại cho Cố Vãn Đường, bảo cô ta nghĩ cách cứu con ra ngoài. Nghi vấn Lục Thịnh ngoại tình cùng nữ minh tinh bí ẩn qua đêm tại khách sạn. Lâm Kiều Kiều, tôi từng coi cô là bạn tốt nhất. Vậy mà cô hết lần này đến lần khác đâm sau lưng tôi. Xin ngài đừng vào. Tôi là mẹ chồng của cô ta. Cô là cái thá gì? Cô cũng dám cản tôi. Cút đi. Cố Vãn Đường, Lục Thịnh giờ đang bị đám phóng viên giải trí chặn ở khách sạn rồi. Cô mau nghĩ cách đưa nó ra ngoài đi. Thật sao? Nhưng mà đám phóng viên đó chính là do tôi sắp xếp đấy. Cô giỏi thật đấy. Đồ tiện nhân. Nhìn cái mặt như đưa đám của cô kia. Đáng đợi con trai tôi không muốn chạm vào cô. Anh ta cũng xứng sao. Bảo con trai bà mau chóng ly hôn cho tôi. Đó là do cô nợ Lục gia chúng tôi.
Bây giờ xảy ra chuyện thì cô muốn phủi sạch quan hệ hả? Nằm mơ. Cô mau chóng giải quyết nốt những chuyện còn lại cho tôi, nếu không thì ông cụ sẽ không tha cho cô đâu. Kết hôn 1 năm, tôi đã giúp Lục gia các người bao nhiêu, ân tình thiếu đã trả hết từ lâu rồi. Bên phía Lục lão gia, tôi sẽ đi giải thích. Không cần bà phải lo lắng. Mời về cho. Được thôi, cô đúng là loại đàn bà lăng loàn. Quả nhiên là đi lén lút với người khác, giống hệt con hồ ly tinh mẹ cô. Cùng một rộp. Cảnh Trừng, ngừng toàn bộ viện trợ kinh tế cho Lục gia. Các thẻ phụ của Lưu Mỹ Anh và Lục Thịnh. Phái thêm 2 người từ phòng bảo vệ, tống cổ bà ta ra ngoài cho tôi. Vâng, thưa lão đại. Cô, chúng tôi dùng tiền của cô là để mặt cô đấy. Đồ con riêng không được ai thừa nhận. Nếu cô ly hôn đấy nhé, thì chỉ là một con đàn bà bỏ đi, không ai thèm thôi. Với tư cách là mẹ chồng của cô, hôm nay tôi sẽ thay mẹ cô dạy dỗ cô cho tốt. Phiền bà nhớ cho kỹ, là tôi muốn đá con trai bà đi. Tống cổ bà ta ra ngoài cho tôi. Cố Vãn Đường, cô chờ đấy cho tôi. Alo con trai, con tiện nhân đó, nó cắm sừng lên đầu con đấy. Bây giờ nó muốn ly hôn thì phải làm sao đây? Lão đại, bộ phim mới mà chúng ta chuẩn bị khai máy. Cảnh Trừng, trợ lý Cố Vãn Đường. 4 năm công ty đã đầu tư trước đó đều có tin báo đến muốn rút vốn, đồng thời rút vốn. Nhanh như vậy mà đã giấu không nổi cái đuôi cáo rồi. Nhưng mà cái lỗ hổng do họ rút vốn sẽ dùng nhà họ Hoắc để lấp vào. Chính là nhà họ Hoắc đứng đầu tứ đại tài phiệt đó. Bọn họ vậy mà lại gọi điện thoại tới, chủ động hợp tác. Cô đừng mừng vội. Nhà họ Hoắc làm việc xưa nay đều rất tàn nhẫn. Bọn họ có điều kiện gì không? Cố tổng hình như rất hiểu rõ về nhà họ Hoắc. Nhưng mà tôi quả thật là có điều kiện. Tôi vậy mà lại bỏ ra 2.000 mua Hoắc tổng 1 đêm. Hoắc tổng, lần đầu gặp mặt, ngưỡng mộ đã lâu. Lần đầu gặp mặt, Cố tiểu thư hình như rất mệt mỏi. Tối hôm qua ngủ không ngon giấc sao? Hoắc tổng, thời gian quý báu, chúng ta vẫn nên bàn chuyện chính trước đi. Đây là dự án phim truyền hình của công ty chúng tôi. Cố tiểu thư, cô công tư phân minh thật đấy. Điều đó làm tôi rất không quen. Nghe nói cô ly hôn rồi. Hoắc tổng vẫn còn quan tâm đến chuyện riêng tư của tôi như vậy sao? Chuyện riêng tư, đây chính là nền tảng hợp tác của chúng ta. Sao? Anh muốn tôi chịu trách nhiệm sao? Là do chồng cô có quá nhiều scandal. Tôi sợ sẽ ảnh hưởng đến dự án, gây thua lỗ. Ra là vậy. Tôi cũng thấy vậy. Tôi có thể giúp cô, anh giúp tôi ly hôn. Hoắc tổng bàn chuyện hợp tác với người khác, còn bao gồm cả gói dịch vụ ly hôn nữa sao? Đây là lần đầu tiên của tôi cung cấp dịch vụ như vậy. Chỉ cần cô cố có thể ly hôn càng sớm càng tốt. Hợp tác này có thể thực hiện bất cứ lúc nào. Chuyện riêng của tôi sẽ tự giải quyết ổn thỏa. Nếu Hoắc tổng thành tâm hợp tác thì cứ yên tâm, tôi sẽ không bao giờ để nhà đầu tư của mình phải chịu thiệt. Vậy cô hãy suy nghĩ kỹ đi, tôi không làm phiền nữa. Người đàn ông này là sao vậy? Chẳng lẽ ngủ một giấc dậy là bám lấy tôi rồi? Tiểu Đường, người hôm qua ở khách sạn hạ thuốc cô, tôi tìm được rồi. Ai sai khiến hắn? Chuyện này hơi phức tạp, đằng sau liên quan đến rất nhiều. Nếu cô tiện, chúng ta gặp mặt nói chuyện. Được, tôi đi tìm anh ngay. Xin chào, số máy quý khách vừa gọi không liên lạc được. Từ Việt. Ai đã đưa anh đi? Lục Thịnh. Alo, Cố Vãn Đường. Chuyện ly hôn, tôi đồng ý. Tối nay, khách sạn Hy Nhĩ Đốn, phòng tổng thống trên tầng thượng, chúng ta gặp mặt nói chuyện. Lâm Kiều Kiều. Kiều Kiều.
Cái đó, con tiện nhân đó đóng bằng thẻ của tôi rồi. Tiền phòng tối nay chắc là phải để em trả trước rồi. Anh đường đường là đại thiếu gia Lục gia mà đi thuê phòng, vậy mà lại bắt tôi trả tiền. Kiều Kiều, em đừng giận mà. Con tiện nhân đó cắm sừng tôi, còn đóng bằng thẻ của tôi và mẹ tôi nữa. May mà em cho tôi một ý kiến hay. Xem tối nay tôi xử lý cô ta thế nào. Lão đại, cô đi gặp Lục Thịnh sao? Anh ta lại tìm cô để đòi tiền nữa rồi. Những năm này công ty đã lấy bao nhiêu tiền để lấp cái hố Lục gia này rồi? Hôm nay lại nhắn tin đòi 200 triệu. Lão đại, Lục gia này là cái hố không đáy đó. Yên tâm, tôi tự có kế sách. Sẽ không đưa tiền cho anh ta đâu. Tôi đã điều tra rồi. Cái cô Cố Vãn Đường đó lại là con gái của Tần Thư Tú, con gái ngoài giá thú của Tần gia Giang Thành, còn bị Tần gia đuổi ra khỏi nhà từ sớm rồi. Hay là ngài nên hạn chế dây dưa với cô ta thì hơn. Tôi thấy cái cô gái xinh đẹp đến phòng tổng thống trên tầng thượng hôm nay không giống với những người trước đây. Ông chủ Lục đổi khẩu vị rồi. Không biết gì sao, nghe nói đó là vợ của ông chủ Lục đó. Tổng tài, chúng ta lên tầng thượng làm gì? Vì anh cũng đã đồng ý ly hôn rồi. Ký đi. Đừng vội mà. Uống một ly nước đi, nhanh ký đi, ký xong tôi đi ngay. Uống hết ly nước này đi đã, tôi sẽ ký. Lục Thịnh, với cái chỉ số thông minh của cậu thì đừng có dở cái trò bỏ thuốc nữa đi. Nếu như cậu không ký tên thì cậu tin không, tôi sẽ khiến cậu ở cái giới thượng lưu Giang Thành này sớm muộn gì cũng không sống nổi, cho mặt mà không biết giữ phải không? Được, ra hết đây. Con đàn bà này thưởng cho các người. Không phải ông chủ Lục. Chơi thật sao? Cô ta không phải thích tìm đàn ông bên ngoài sao? Hôm nay phải cho cô ta chơi cho đã. Nhớ quay video lại đấy. Mấy người định chơi riêng hay là chơi chung đây? Con nhỏ này chơi cũng bạo đấy nhỉ? Ông đây, đến đây. Lục Thịnh, thế nào? Vui không? Hoắc Văn Thâm, sao anh lại ở đây? Tôi đến tìm cậu ta. Thâm ca, cứu em với. Vậy thì tôi nhất định phải nể mặt Hoắc tổng rồi. Đi trước đây. Cảm ơn Thâm ca. Con đàn bà đê tiện này, tôi nhất định phải chỉnh đốn cô ta thật tốt. Những thứ này đều là chuẩn bị cho Cố Vãn Đường sao? Không chỉ vậy, tôi còn chuẩn bị cả thuốc nữa. Thâm ca, tôi nói anh nghe, con đàn bà đê tiện này ở bên ngoài cắm sừng lên đầu tôi. Chẳng phải cô ta thích đàn ông lạ sao? Thuốc đâu? Không ngờ Thâm ca cũng thích kiểu này. Đút cho cậu ta uống. Cái gì? Chờ một chút. Hợp đồng ly hôn. Ký cái này đi, rồi cho uống. Lão đại, giải quyết xong chưa? Tôi còn nghĩ nếu cô không quay lại thì tôi đã xông lên rồi đấy. Tôi có thể có chuyện gì chứ? Tôi còn đánh cho cậu ta một trận tơi bời. Chỉ là cái hợp đồng vẫn chưa ký. Alo, Vãn Đường, chuyện của Thịnh Nhi ông đã nghe nói rồi. Đừng giận, ông sẽ làm chủ cho cháu. Lục gia gia, giữa cháu và anh ta chỉ có con đường ly hôn thôi. Ngày mai là tiệc sinh nhật của ông, chúng ta gặp mặt nói chuyện được không? Cố Vãn Đường lúc trước. Tổng tài, đây là thiệp mời dự tiệc sinh nhật của Lục lão gia. Ngài trước giờ không thích những dịp như thế này, có cần tôi từ chối giúp ngài không? Tôi đi. Ông ơi, cứ nhất thiết phải trước mặt bao nhiêu người thế này. Mắng cháu sao? Không diễn cho cô ta xem.
Lục Trấn Hoa, gia chủ Lục gia, thì làm sao ép cô ta tha thứ cho cháu được? Nếu không phải cháu không nên thân, thì ông có cần phải hạ cái mặt già này xuống, dỗ dành cô ta không? Cô ta chẳng qua chỉ là biết kiếm tiền thôi. Cháu mới là cháu ruột của ông. Đây không phải là Cố đại tổng tài của chúng ta sao? Trong những dịp thế này, chồng cô đâu mà không đi cùng thế? Tôi quên mất, chồng cô là đang đi cùng tôi đấy chứ. Tôi đã cắt thẻ của Lục Thịnh rồi. Dạo gần đây chắc hẳn cô đã tiêu không ít tiền cho cậu ta nhỉ? Với cái mức cát xê ba xu của cô, chắc là chưa đến mức phải đi vay tiền trên mạng chứ. Cô Hoắc tổng, tự mình đến đây, thật thất lễ khi không nghênh đón từ xa. Tôi sẽ thông báo ngay cho Lục lão gia nhà chúng tôi. Không ngờ lại có thể gặp được Hoắc tổng gia ở đây. Hoắc gia chính là đứng đầu tứ đại tài phiệt của Giang Thành. Hoắc tổng, tôi luôn rất ngưỡng mộ anh. Nghe nói bên các anh có dự án phim mới, còn thiếu nữ chính. Hay là anh theo tôi đến phòng khách để tôi thử vai một chút, đảm bảo anh sẽ hài lòng. Hoắc tổng, anh làm đau người ta rồi. Vị Hoắc tổng này cũng có hai bộ mặt đấy. Hoắc tổng, cô có bằng lòng làm bạn nhảy của tôi không? Được thôi. Cố Vãn Đường, cô lại dám quyến rũ Hoắc tổng làm bạn nhảy cô ở Lục gia, cô thật vô liêm sỉ. Quà lớn cho Lục gia chuẩn bị thế nào rồi? Đã chuẩn bị xong rồi. The film was translated and narrated by M Media. Vừa rồi cảm ơn anh. Tôi đi trước đây. Điều kiện của tôi, cô suy nghĩ thế nào rồi? Ly hôn vốn dĩ là một phần trong kế hoạch của tôi. Nói thật, điều kiện anh đưa ra không ảnh hưởng nhiều. Chuỗi vốn của Lục gia đang đối mặt với nguy cơ đứt gãy. Cô muốn ly hôn? Không có tôi, e là không được. 200 triệu. Lục gia nghiến răng, vẫn có thể lấy ra được. Vậy nếu là 2 tỷ thì sao? Thâm hụt 2 tỷ. Bọn họ sao dám làm vậy? Cố Vãn Đường lại bắt nạt tôi. Kiều Kiều, em đừng buồn. Đợi anh giải quyết xong con tiện nhân Cố Vãn Đường này, anh sẽ lập tức nói với ông nội, anh đến cưới em nhé. Bọn họ đến rồi, anh mau tránh ra đi. Vào đây. Sao anh cũng vào đây? Bảo bối, cái vai diễn mà em muốn, anh nhất định sẽ giúp em có được. Cái dự án đó là của bên Hoắc thị mà, đâu phải của Lục gia các người. Tôi có thể làm gì đây? Yên tâm, có ông nội ở đây. Sớm muộn gì tôi cũng thu thập bọn chúng. Đặc biệt là thằng khốn nạn Hoắc Vân Thâm kia. Anh đã làm gì bọn họ? Đoán xem. Tiếng gì vậy? Không có tiếng gì cả. Đừng lộn xộn. Là anh đừng lộn xộn. Đừng dừng lại bảo bối. Anh sắp lên đỉnh rồi. Ra rồi. Nhanh vậy sao? Hai người họ vừa nãy cũng là một phần trong kế hoạch của cô sao? Nếu không phải sợ bị Lục Thịnh nhìn thấy, sẽ bị anh ta tống tiền khi ly hôn. Tôi mới không muốn trở thành một mắt xích trong trò chơi của bọn họ đâu. Cô ly hôn với anh ta không phải vì anh ta ngoại tình. Không phải, chuyện này khá phức tạp. Tôi có kế hoạch của riêng mình. Anh nói cụ thể xem sao. Vậy 2 tỷ là sao? Cô nói cho tôi biết kế hoạch của cô đi. Tôi sẽ nói cho cô biết. Anh thật sự rất không nói đạo lý. Đây là số điện thoại riêng của tôi. Mong tin tốt. Cố tiểu thư, cô mau xuống đi. Lục lão gia đang dùng roi đánh thiếu gia đấy. Còn có chuyện tốt như vậy sao? Sợ là đang diễn kịch cho tôi xem đấy. Biệt thự Lục gia, mày dám phụ bạc Vãn Đường, tao đánh mất mạng mày.
Cố Vãn Đường, màn kịch này đủ nể mặt cô rồi chứ. Tiếp tục ở lại Lục gia, làm trâu làm ngựa đi. Lục gia đánh mệt rồi phải không? Có cần cháu đến giúp một tay không? Vãn Đường, Lục gia muốn giúp cháu hả giận. Cháu xin nhận tấm lòng này. Nhưng cho dù ông có đánh mất mạng hắn, cuộc hôn nhân này tôi cũng dứt khoát ly hôn. Cô Cố thật là lợi hại. Chồng bị đánh thành như vậy, đến mí mắt cũng không thèm nhấc lên một cái. Cô ta xưa nay đều rất lợi hại. Con người cô ta không ăn mềm cũng không ăn cứng. Tôi thấy ngài muốn thành công có được cô ta cũng. Rõ ràng cô ấy đối với tôi còn dịu dàng hơn đối với người khác nhiều. Vãn Đường, cháu phải suy nghĩ cho kỹ. Gia Gia vẫn luôn coi cháu như con gái ruột mà đối đãi. Cháu nói ra những lời như vậy, Gia Gia sẽ rất đau lòng đó. Lục Gia Gia, cháu biết ông thương yêu cháu. Ông cũng cho rằng là Lục Thịnh sai. Anh ta chỉ là ăn một trận roi, mà cháu phải buông bỏ lòng tự trọng và giới hạn của bản thân để tha thứ cho anh ta sao? Lục Gia Gia, thương yêu như vậy, cháu thật sự không có phúc hưởng thụ đâu. Muốn diễn kịch cho tôi xem, vậy thì xem ai diễn giỏi hơn ai. Những năm nay vì báo ân, tôi trả cho Lục Gia đã đủ nhiều rồi. Hôm nay nhất định phải đá Lục Gia đi. Cố Vãn Đường, chuyện cô ở bên ngoài tìm trai bao, tôi còn chưa tính sổ với cô. Cô ở đây giả bộ cho ai xem đấy hả? Liều Mỹ Anh, xem ra bà vẫn không nhớ bài học nhỉ. Bà tiêu tiền như nước, quẹt thẻ vượt mức mấy triệu tệ. Tự bà nghĩ cách mà lấp cái lỗ hổng đó đi. Cố Vãn Đường, cô nhìn xem, kia là cái gì? Lục Thịnh lại có thể cùng người khác làm vận động tập thể nhiều người, trời ơi. Quản gia, tắt đi, mau đi tắt hết đi. Cô còn cười. Con người cô, tâm địa cô thật độc ác. Tôi độc ác. Nếu không phải tôi từ nhỏ đã luyện quyền, thì người bị hại ngày hôm đó chính là tôi rồi. Con trai của các người chẳng qua chỉ là tự làm tự chịu thôi. Lục Gia Gia, chắc hẳn ông cũng đã thấy rồi chứ. Lục Thịnh anh ta trai gái đều chơi. Cuộc hôn nhân này tôi nhất định phải ly hôn. Đơn ly hôn tôi đã đưa cho Lục Thịnh rồi. Rất xin lỗi đã làm phiền đến tiệc sinh nhật của ông. Cố Vãn Đường, cô lại dám muốn đoạn tuyệt quan hệ với Lục gia tôi. Không có cửa đâu. Nếu như ông nội biết tôi đã ký tên rồi, chắc chắn sẽ đánh mất mạng tôi mất. Nhưng mà con tiện nhân này hình như còn chưa biết. Cô Cố, có người chỉ trích cô ngoại tình trong hôn nhân, cô có gì muốn nói không? Cô Cố, công ty của cô không có sự nâng đỡ của Lục gia, cũng không thể có trong bảng xếp hạng những người giàu có. Vậy bây giờ cô nhất quyết ly hôn, có phải là quá vong ân bội nghĩa rồi không? Cô Cố, Lâm Kiều Kiều phủ nhận xen vào cuộc hôn nhân của cô, có đúng sự thật không? Những lời này chỉ bằng các người hỏi thử Lục Thịnh và Lâm Kiều Kiều. Cảm ơn sư phụ nha. Tiền xe bao nhiêu? 2.000 đủ không? Trong túi cô Cố vĩnh viễn chỉ có 2.000 thôi sao? Nếu như anh chê ít, tôi có thể bù cho anh đó. Vậy nếu như tôi muốn cô chịu trách nhiệm thì sao? Vậy anh muốn tôi chịu trách nhiệm như thế nào? Kết hôn với tôi. Anh điên rồi. Sao có thể đùa như vậy? Tính cả hôm nay chúng ta mới gặp nhau có 3 lần. Tôi chưa bao giờ xem chuyện này là trò đùa. Hơn nữa, chúng ta gặp nhau không chỉ 3 lần đâu. Tôi muốn về nhà của tôi. Đưa tôi về đi. Nếu như cô muốn ở trước cửa nhà mình bị đám phóng viên chặn lại lần nữa, tôi cũng không ngại đâu. Đi thì đi.
Sao lại có nhiều quần áo của phụ nữ như vậy? Từ trên xuống dưới, ngay cả nội y cũng có. Không ngờ tới, đường đường là tổng tài tập đoàn Hoắc, vậy mà lại thích những màu sắc phấn nộn như vậy. Cô hài lòng về quần áo chứ? Hoắc tổng, thì ra anh thích kiểu này sao? Xem ra cô vẫn chưa xem tin tức rồi. Tin ly hôn của cô đã lan tràn khắp nơi rồi. Yên tâm đi, đều nằm trong kế hoạch cả rồi. Chỉ là bây giờ đã xé rách mặt nhau rồi, e rằng không dễ dàng qua ải như vậy đâu. Không dễ dàng. Vậy cô đồng ý ly hôn, cưới tôi. Tôi sẽ giúp cô giải quyết mọi vấn đề. Tôi không muốn. Sao vậy? Tôi còn không bằng Lục Thịnh sao? Anh đương nhiên là hơn Lục Thịnh gấp ngàn vạn lần. Chỉ là tôi không muốn dùng hôn nhân để giao dịch nữa. Cô là không muốn dùng hôn nhân để giao dịch, hay là không muốn kết hôn với tôi? Tôi và Lục Thịnh kết hôn vốn dĩ là để báo đáp sự nâng đỡ năm xưa của Lục Trấn Hoa. Những năm này ân tình sớm đã trả hết rồi. Tôi không muốn nhẫn nhịn nữa, cho nên tôi mới đề nghị ly hôn. Tôi ly hôn với anh ta, rồi kết hôn với anh. Chẳng phải là đổi sang một cuộc giao dịch khác sao? Tôi không được lợi gì cả. Cô không được lợi gì sao? Bây giờ tôi sẽ nói cho cô biết cô có thể được gì. Xin lỗi, tôi không cố ý. Lưu manh. Tôi đi làm đồ ăn cho cô. Ăn chút gì trước đi. Ở đây có một phần tài liệu, cô ăn xong rồi xem. Cũng khá thành phần đó chứ. Mì này vị không tệ nha. Báo cáo tài chính của Lục gia. Đơn ly hôn có chữ ký của Lục Thịnh. Hoắc Vân Thâm, anh. Tôi đã nghĩ cả đêm. Hay là nói chuyện một chút. Về điều kiện của tôi, cô đồng ý rồi. Sai rồi, là một điều kiện khác mà anh không thể từ chối. Tôi nghe nói anh đang tranh giành khu đất phía đông thành phố. Tôi còn nghe nói anh họ của anh cũng đang tranh giành khu đất đó. Chỉ cần anh chịu đầu tư vào bộ phim truyền hình của tôi, khu đất này sẽ là của anh. Cô cố quả nhiên là cao tay ẩn mình. Vậy thì hẹn gặp lại sau. Đúng rồi, số điện thoại tôi để lại ở trên đó rồi. Là thế sao? Vậy thì tôi phải giúp đỡ cậu ta thật tốt mới được. Kế hoạch của Tần Thiệu Hùng là như vậy đó. Cậu biết phải làm gì rồi chứ? Vâng. Cố tổng, Lâm Kiều Kiều hẹn tôi gặp mặt. Được.
Làm việc không tệ. Tiền để ở đây rồi. Cầm lấy rồi cút đi. Lâm Kiều Kiều. Là cô. Cô đừng tưởng rằng chỉ với chút bản lĩnh của cô là có thể mua chuộc được người của tôi. Cô dám giăng bẫy tôi. Tôi có thể nhanh chóng đá Lục ra như vậy đều là nhờ phúc của cô cả. Cô gấp gáp đá Lục ra như vậy chẳng phải là đã sớm ở bên Hoắc Vân Thâm rồi sao? Cô giả vờ cái gì? Lâm Kiều Kiều, tốt nhất đừng chọc vào tôi. Hôm nay tôi đến không phải để nói với cô những lời vô nghĩa này. Chuyện của Từ Việt có phải do cô làm không? Anh ta đang ở đâu? Từ Việt là ai? Tôi không biết. Cô đừng có ngậm máu phun người. Nếu cô thành thật nói cho tôi tin tức về Từ Việt, tôi có thể cho cô vai nữ phụ trong bộ phim mới mà tôi đang phát triển. Thật sao? Sao cô có thể tốt bụng như vậy? Tôi đã nói rồi, Từ Việt là ai tôi căn bản không biết. Nói như vậy là không có gì để nói rồi. Alo, Kiều Kiều, em đừng xem mấy tin tức vết lung tung đó. Bây giờ anh sẽ đến cầu hôn em, để tất cả mọi người đều biết chúng ta mới là tình yêu đích thực. Em yên tâm đi. Đồ vô dụng, đồ ngu ngốc. Ai cho phép anh thật sự ly hôn với Cố Vãn Đường hả? Sau này đừng liên lạc với tôi nữa. Alo. Sao lại nổi nóng lớn vậy, Lâm tiểu thư? Nhà họ Lục toàn là một đám người chỉ giỏi phá hoại hơn là thành công. Cố Vãn Đường dám đối xử với tôi như vậy, tôi thật sự không thể nuốt trôi cục tức này. Bà giúp tôi lấy được vai nữ phụ trong bộ phim mới của công ty cô ta đi. Tôi sẽ bỏ tiền giúp cô dẹp những scandal đó xuống, giống như trước đây. Cùng lắm thì tôi sẽ tung một vài tin tức rằng Lục Thiện quấy rầy cô về vai diễn mà cô nói. Cô nghĩ rằng tôi có thể giúp cô có được nó sao? Cô mở miệng thì sao lại không có được? Cô không phải là mẹ ruột của Cố Vãn Đường sao? Đúng vậy, tôi là mẹ ruột của Cố Vãn Đường mà. Buổi họp báo của truyền thông Nhất Đường, cảm ơn mọi người đã đến. Buổi họp báo hôm nay đến đây là kết thúc. Đợi đã, buổi họp báo vẫn chưa kết thúc. Tôi còn một chuyện tốt chưa tuyên bố nữa. Anh đến đây làm gì? Đến một tiếng cậu cũng không gọi. Mẹ cô không dạy cô sao? Bảo vệ, mời người này ra ngoài cho tôi. Tiểu nha đầu, còn rất kiêu ngạo nữa. Nam chính của bộ phim này đã gia nhập tần thị của chúng tôi. Đã không còn nam chính rồi. Cô còn ở đây tổ chức họp báo. Đây không phải là lừa gạt nhà đầu tư sao? Thật hay giả vậy? Nam chính đều đã chạy mất rồi, còn tổ chức họp báo gì nữa? Đúng vậy, muốn tranh giành quyền thừa kế tần thị với tôi. Cô còn non lắm. Nghệ sĩ thuộc tập đoàn Hoắc thị của chúng tôi cũng được. Ai nói nam diễn viên chính chạy mất rồi? Nam chính của bộ phim này chẳng phải đã định tôi đóng rồi sao? Đây chẳng phải là đỉnh lưu đang nổi. Ca sĩ Tạ Nhiên có 200 triệu fan đó. Cố tổng lại mời Tạ Nhiên đến đóng phim truyền hình. Thật đáng mong chờ đó. Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Khó cho chị. Giữ bí mật cho màn ra mắt đầu tiên của tôi, hời cho những người dụng tâm lợi dụng sơ hở. Tôi và Tạ Nhiên căn bản không có giao thiệp. Sao cậu ấy lại đột nhiên chạy đến cứu nguy cho tôi? Chào mọi người, tôi là Tạ Nhiên. Sắp tới sẽ đóng vai nam chính trong bộ phim này. Mong mọi người ủng hộ nhiều hơn. Thật sự là Tạ Nhiên, đẹp trai quá. Nhìn đây. Tôi có một đối tác đến rồi. Tôi đi đón một lát, chờ tôi. Xem ra hot rất hôm nay sẽ bị bộ phim này chiếm hết rồi. Vui không? Tạ Nhiên đóng vai nam chính là điều bất ngờ bí mật mà chúng tôi đã chuẩn bị. Mong các bạn bè truyền thông tuyên truyền nhiều hơn. Lại dám chơi tôi, để rồi xem. Cảm ơn cậu đã đến cứu nguy. Nhưng tôi nhớ là diễn viên dự bị hình như là một người khác của công ty các cậu. Cậu biết phải làm gì rồi chứ? Đây là cơ hội mà tôi đã tranh thủ có được. Từ đó luôn rất ngưỡng mộ chị đó. Ngưỡng mộ. Nhưng chúng ta không thân quen lắm mà. Không sao, chỉ cần chị đồng ý, chúng ta có thể gặp nhau nhiều hơn, tìm hiểu lẫn nhau. Tôi không có ý này, tôi... Cô gái đi cùng Hoắc tổng là ai vậy? Xinh đẹp thật. Tùng Nguyên Nhã tiểu thư, Viên Minh Châu trong lòng bàn tay của Tống gia. Nghe nói tiểu thư và Hoắc tổng đã đính ước từ nhỏ.
Xin lỗi nhé, tôi phải đi tiếp đón khách. Tôi đi cùng chị. Đã có hôn ước rồi còn đến trêu chọc tôi. Đàn ông quả nhiên đều là đồ khốn nạn. Cô Cố, đã sớm muốn làm quen với cô rồi. Lần này rất vui có thể cùng Vân Thâm đến tham gia buổi họp báo của cô. Đây chính là người được xưng là Tùng Nguyên Nhã, một tay che trời của giới truyền thông Giang Thành sao? Tiểu Nguyên tổng và Hoắc tổng thật đúng là trai tài gái sắc, vô cùng hòa hợp. Hay là chúng ta ngồi xuống nói chuyện đi. Đa tạ đã khen, cô Cố cũng là người tài mạo song toàn. Đó chẳng phải là ca sĩ đang nổi sao? Sao? Bọn họ là bạn bè sao? Tôi không biết. Đi thôi. Chị, bên kia có mấy người bạn truyền thông muốn hẹn tôi làm một buổi phỏng vấn độc quyền. Tôi đi chào hỏi trước, chúng ta lát nữa hẹn sau. Chị, gọi thân mật như vậy. Hôm nay vất vả cho cậu rồi. Không vất vả, có thể giúp được chị là tốt rồi. Cảm ơn Tiểu Nguyên tổng đã nể mặt đến tham gia buổi họp báo của tôi. Lần đầu gặp mặt, cái này coi như là quà gặp mặt tôi tặng cho Tiểu Nguyên tổng đi. Ảnh dương chiếu của Lục Thịnh và Lâm Kiều Kiều. Cố tổng thật lợi hại. Quả nhiên, đối mặt với nhiều scandal như vậy, đều bình tĩnh không hề nao núng, có qua có lại. Hay là lần này tuyên truyền dự án phim truyền hình, giao cho Tùng gia chúng tôi đi. Thực lực của Tùng gia, tôi rất yên tâm. Vậy Tiểu Nguyên tổng ra giá đi. Cố tổng nói đùa rồi. Tin tức nóng như vậy đều cho rồi. Đâu còn mặt mũi nào mà đòi tiền cô nữa. Tiểu Nguyên tổng, với tư cách là vị hôn thê của Hoắc tổng, nguyện ý đến giúp tôi đương nhiên là cảm kích vô cùng. Vậy hai người cứ nói chuyện trước đi, tôi còn phải đi tiếp đãi những vị khách khác. Cô ta hình như ghen rồi. Cậu không đi dỗ dành đi sao? Không đi. Ly này, để tôi uống thay cô ấy vậy. Anh là cái thá gì của tôi chứ? Dựa vào cái gì mà quản tôi? Hoắc tổng, trước đây anh đã khiến chị ấy rơi vào vòng xoáy dư luận. Không sợ lại bị phóng viên chụp được sao? Chuyện của chúng tôi không cần cậu lo. Ngược lại là cậu, với tư cách là nghệ sĩ mà đường đột tiếp cận cô ấy như vậy, bị phóng viên chụp được rồi. Cậu sẽ có hậu quả gì? Cậu rõ hơn tôi chứ. Tôi là ca sĩ độc thân, đâu giống như Hoắc tổng có vị hôn thê. Lái xe về nhà đi. Nhà Hoắc Vân Thâm. Anh trông thật đẹp trai. The film was translated and narrated Giống by anh ấy. Media. Giống ai? Tạ Nhiên sao? Giống cái tên Hoắc Vân Thâm kia. Nghe nói Tùng tiểu thư cùng Hoắc tổng đã đính hôn ước từ bé. Cẩu nam nhân. Con gái ngoan của cô thật có bản lĩnh, lại dám chơi tôi một vố. Anh ơi, đừng giận mà. Chúng ta đều là người một nhà. Không được, cục tức này tôi nhất định phải xả. Tần tổng, chúng ta đã tìm được một người. Cố Vãn Đường, vị trí gia chủ, tôi nhất định phải có được.
Tay nghề nấu nướng của anh thật không tệ. Cô thích sao? Tôi có thể mỗi ngày đều làm cho cô ăn. Nói đi thì cũng phải nói lại, Tiểu Nguyên tổng chắc là đã tung tin tức bên kia, cho lan truyền đi rồi. Vài ngày nữa, tôi định đưa tin tức chúng ta chuẩn bị hợp tác cũng tung ra ngoài, phát mấy bài thông cáo nói mấy lần chúng ta gặp mặt gần đây đều là đang bàn chuyện hợp tác, được không? Không vấn đề gì. Nhưng chúng ta nói hình như không chỉ là hợp tác. Từ Việt. Từ Việt, cậu đang ở đâu? Tiểu Đường. Muốn gặp Từ Việt. Một mình đến đây. Số 325 đường Giang Bắc. Tôi còn có chút việc gấp. Chúng ta lần sau nói chuyện tiếp. Tôi đến rồi. Từ Việt đâu? Muốn người thì ký vào hiệp nghị từ bỏ quyền thừa kế đi. Muốn tôi ký tên? Thả người trước. Cố tiểu thư chăm sóc Từ Việt thật chu đáo. Cô đừng nói là đó là cuốn cô nuôi đấy nhé. Bớt nói nhảm. Người ở đâu? Cố tiểu thư không chịu thiệt một chút thì sợ là không biết thế nào là nói chuyện phải phép. Muốn đánh lén tôi? Không có. Rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Đây là cô tự làm tự chịu. Là Tần Thiệu Hùng phái các người đến. Vậy hỏi nhiều như vậy làm gì? Không muốn ký tên, trực tiếp động thủ. Giải quyết bọn chúng. Sao lại nhìn thấy mặt của Hoắc Vân Thâm ở đây? Tôi sinh ra ảo giác rồi sao? Trong tình huống này, trong lòng lại đang mong chờ anh ấy có thể xuất hiện cứu tôi sao? Vãn Đường, em không sao chứ? Hoắc Vân Thâm, thật sự là anh sao? Từ Việt, đừng nói gì cả, người tôi giúp em tìm, chúng ta đi bệnh viện trước. Vãn Đường. Bệnh viện. Tôi đã nói là tôi không sao rồi. Bác sĩ cũng đã nói rồi, thuốc đó không có vấn đề gì. Chỉ là sẽ khiến tôi tạm thời mất đi sức lực, mất đi khả năng hành động mà thôi. Một mình em dám đến nơi hoang vắng như vậy, nếu không phải tôi đến kịp thời. Còn đau không? Cái này còn chưa đau bằng lúc tôi thi đấu luyện quyền đâu đó. Nhưng mà có thể được người khác quan tâm, cảm giác đau lòng này cũng không tệ. Tổng tài, hiện trường đã tìm khắp rồi, không tìm thấy dấu vết của Từ Việt. Nhưng đám người sáng nay tập kích Cố tiểu thư đã tra ra rồi, là người của Tần gia. Tần Thư Tú. Tôi thật không ngờ cái Tần gia này vậy mà lại thật sự ra tay với Cố tiểu thư. Xem ra cái lời đồn của Tần gia là thật rồi. Lời đồn gì? Nói là Tần lão gia không còn sống được bao lâu nữa. Hai người con trai của ông ta đang tranh giành gia sản, khiến cho nhà họ Tần suýt phá sản. Vậy nên mới muốn mời Cố tiểu thư về nhà chèo lái. Cô ấy đúng là có năng lực này. Chỉ là nhà họ Tần, ai nấy đều là đồ điên. Đúng vậy, hồi Cố tiểu thư còn ở, khi còn học đại học ấy, tuy còn trẻ nhưng cực kỳ có đầu óc kinh doanh. Nhưng không biết tại sao Tần lão gia không những không bồi dưỡng mà còn đuổi cô ấy ra khỏi nhà, còn ban lệnh phong sát trong ngành nữa chứ. Nhà họ Tần không nuôi nổi vị khách lớn như cô đâu. Ngay cả bí mật thương mại cốt lõi của nhà họ Tần cũng dám tiết lộ ra ngoài. Thật là lòng lang dạ sói. Vãn Đường, rốt cuộc con muốn làm gì?
Nhà họ Tần nuôi con lâu như vậy, sao lại không biết cảm ơn vậy hả? Con đã làm sai điều gì? Là các người nói dự án của nhà họ Tần gặp vấn đề, bảo con giúp đỡ vượt qua khó khăn. Bây giờ các người lại trở mặt, nói con không nên đụng vào chuyện dự án thương mại của nhà họ Tần. Được, từ nay về sau con sẽ tự mình gây dựng sự nghiệp, ai cũng không nợ ai. Những người khác của nhà họ Tần ấy, bao gồm cả mẹ ruột của Cố tiểu thư, không một ai giúp cô ấy cả. Còn thừa nước đục thả câu, cướp hết khách hàng của cô ấy. Lão đại, không xong rồi, tất cả khách hàng mà chúng ta đã thỏa thuận trước đó đều đổi ý hủy đơn hết rồi, nói là muốn hợp tác với nhà họ Tần. Sau này, Cố tiểu thư vì khởi nghiệp, bất đắc dĩ phải vay một khoản tiền của Lục lão gia. Lục lão gia chắc là ngưỡng mộ cô ấy, nên đã nâng đỡ cô ấy một tay. Cho nên, Cố tiểu thư mới bất đắc dĩ trở thành con dâu của nhà họ Lục. Xin Lục gia gia giúp cháu. Vãn Đường, ta có thể giúp cháu, nhưng cháu nhất định phải đáp ứng một điều kiện của Lục gia gia. Con đường này của Cố tiểu thư thật sự là quá vất vả rồi. Còn có cả mẹ ruột của cô ấy nữa, trở thành trò cười cho giới thượng lưu Giang Thành. Cô ấy trên con đường này thật sự rất khó khăn. Anh còn nghe ngóng tin tức của Tần Thư Tú nữa sao? Chuyện này còn cần phải nghe ngóng sao? Những chuyện thối nát của bà ta, trong giới này lời đồn chưa bao giờ dứt. Vãn Đường, ông ngoại con sắp không xong rồi. Đứa bé này, chẳng lẽ con nhẫn tâm đến vậy sao? Con không đến tiễn ông ấy đoạn đường cuối cùng sao? Lúc trước là nhà họ Tần làm tổn thương con, bây giờ vị trí gia chủ cũng sắp cho con rồi, con còn gì không hài lòng nữa chứ? Hôm nay tôi đại diện cho tập đoàn Tần Thị đến đây nghênh đón người cầm lái tương lai của nhà họ Tần, Cố Vãn Đường. Đi một chuyến cũng tốt, ít nhất thì phải làm rõ tung tích của Từ Việt trước đã. Số phòng bệnh bao nhiêu? Là cô kêu cô ấy tới. Cậu thấy tôi không sao, có phải rất kinh ngạc không? Sao? Thấy lão già sắp lập di chúc, chỉ biết trơ mắt chạy tới, sợ ông ta quên mất cô phải không? Vậy ra đây là nguyên nhân cậu hạ độc thủ với tôi. Cô đừng có ăn nói lung tung. Cô ở đây làm gì? Từ khi cô lên đại học đã luôn bận rộn khởi nghiệp kiếm tiền. Thân là người bạn tốt của cô, luôn luôn thay cô chăm sóc. Dì Tân, Lâm Kiều Kiều khi nào thì thân với mẹ đến vậy nhỉ? Kỳ lạ. Được rồi, lão gia tử không muốn nhìn thấy cô đi đi. Ông ngoại, cháu chúc ông sớm hồi phục sức khỏe. Vì mọi người không hoan nghênh cháu, vậy cháu xin phép đi trước. Các người ra ngoài hết đi, Vãn Đường ở lại. Bà ơi, bà vừa mới uống thuốc xong. Bác sĩ, tôi còn chưa mất mạng đâu. Lời tôi nói không còn giá trị nữa sao? Bà hà tất phải vội vàng gọi cô ta tới đây. Lỡ như Tần gia thật sự rơi vào tay cô ta thì phải làm sao? Rơi vào tay cô ta mới tốt. Rơi vào tay cô ta chẳng phải tốt hơn là rơi vào tay của Tần Thiệu Hùng sao? Tần Thiệu Hùng tôi còn có thể đi quyến rũ. Cố Vãn Đường hận tôi mất mạng đi được. Cố Vãn Đường bây giờ đã ly hôn rồi. Người thân trực hệ duy nhất của cô ta chính là tôi. Bà là mẹ ruột của cô ta mà. Chẳng lẽ bà muốn lấy mạng cô ta, sau đó thừa kế di sản? Sao tôi lại muốn lấy mạng cô ta chứ? Tần gia mà cô ta giành được, Tần Thiệu Hùng hận mất mạng cô ta, ra tay sát hại. Tôi chẳng qua chỉ là người mẹ đáng thương, tìm được chứng cứ thì phải đòi lại công đạo cho con gái mà thôi. Tần Thư Tú và Lâm Kiều Kiều, chuyện này tạm thời không thể nói cho Vãn Đường biết, phải điều tra rõ ràng trước đã. Ông ngoại, Vãn Đường, năm đó là ông sai rồi. Bây giờ cháu có thể quay về Tần gia, thì tài sản bạc tỷ của Tần gia đều là của cháu. Cháu không cần. Hai đứa con bất tài của ông
vì tranh giành vị trí gia chủ mà khiến Tần gia trở nên tan hoang. Dù sao cháu cũng mang dòng máu của Tần gia. Cháu nhẫn tâm trơ mắt nhìn Tần gia bị hủy hoại sao? Ông không cần thiết phải dùng đạo đức để trói buộc cháu. Cháu chúc ông sớm hồi phục sức khỏe. Cháu xin phép đi trước. Bất kể cháu muốn hay không. The film was translated and narrated by M Media. Cháu nhất định phải lên con thuyền Tần gia này. Ba ơi! Bác sĩ! Bác sĩ! Nghe nói hôm nay anh đi đưa người cho Cố Vãn Đường. Kết quả cô ta không nhận. Liên quan gì đến cô? Sao lại không liên quan đến tôi? Tôi đây chính là tiểu thiên hậu của giới truyền thông Giang Thành. Mỗi một tin bát quái ở Giang Thành đều có liên quan đến tôi đó. Xem ra Hoắc tổng của chúng ta thật sự là đau lòng rồi nhỉ. Rốt cuộc Cố tổng có mị lực gì mà khiến anh lưu luyến không quên như vậy? Tôi không biết cô đang nói gì. Cố Vãn Đường đến rồi. Tôi chuẩn trước đây. Không thể nào, cô ta vốn dĩ không thích những nơi thế này. Sao cô lại đến đây? Tôi đến để tìm anh đó. Tìm tôi làm gì? Đương nhiên là đến dỗ dành anh rồi. Dỗ dành trẻ con chơi thôi. Sao, Hoắc tổng thật sự giận rồi sao? Tôi có tư cách gì mà giận? Cô và Tạ Nhiên. Thôi được rồi, không nói người khác nữa. Tha thứ cho tôi đi mà. Người khác? Cô chọc giận khách hàng khác cũng đích thân đến cửa xin lỗi như vậy sao? Đương nhiên là không rồi. Tôi cùng lắm sai cảnh Trường gọi điện thoại thôi. Nhưng mà Hoắc tổng đương nhiên là không giống rồi. Thả chạy đến đây cũng không gọi điện thoại cho tôi trước. Tôi cũng để lại số điện thoại cho anh rồi mà. Tôi cũng không thấy anh chủ động gọi cho tôi. Được, tôi nhận thua. Vậy tôi gọi cho cô trước. Sau này có chuyện gì có thể gọi điện thoại cho tôi trước. Không cần chạy đến những nơi vô vị này. Biết rồi. Bữa tiệc này hơi chán. Hay là chúng ta ra ngoài uống một ly riêng đi. Sao lại có người đến dạ tiệc từ thiện không quên tiền đã đi thẳng vậy nhỉ? Để tôi xem là ai. Thì ra là Cố tổng của tôi sao? Em họ dạo này bận rộn đến thế. Không ngờ còn có thể ở đây gặp được em đấy. Cố tiểu thư, đã lâu không gặp. Tôi nghe nói Cố tiểu thư ở khu phố cổ có một miếng đất trong tay đấy nhỉ? Hoắc phó tổng, tin tức của anh thật là nhanh nhạy. Nhưng mà miếng đất kia đã cho người khác rồi. Vậy thì thật đáng tiếc. Có lẽ Cố tiểu thư vẫn chưa hiểu rõ tình hình nhà họ Hoắc chúng tôi. So với thằng em họ này của tôi, hợp tác với tôi, cô sẽ có được lợi nhuận lớn hơn đấy. Không cần anh phải phí tâm. Cố Vãn Đường, Hoắc phó tổng của chúng tôi nể mặt cô. Cô đừng có được voi đòi tiên. Hoắc Tuấn Thành, buông tay. Xem kìa, em trai tôi cuống cả lên rồi. Cố tiểu thư, cô vừa đá trưởng tử nhà họ Lục xong, quay sang đã làm em trai tôi đây mê muội đến thần hồn điên đảo. Cố tiểu thư, cô thật là thủ đoạn. Anh coi chừng tôi bóp mất mạng anh. Thủ đoạn của tôi còn nhiều lắm. Hoắc phó tổng, có muốn lĩnh giáo một chút không? Cố Vãn Đường, cô có ý gì? Cô lại dám uy hiếp chúng tôi. Hoắc phó tổng, cái hạng mục của anh đó sắp phải. Cô Cố, sau này cô đừng hối hận đấy. Khóc lóc quay về cầu xin tôi. Đúng đó. Bây giờ cô không cho tôi diễn, đến lúc đó
Chẳng phải vẫn phải cầu xin tôi diễn sao? Cho tức mất mạng cô. Cảm ơn tiên sinh Hoắc Tuấn Thành đã thay tiểu thư Lâm Kiều Kiều đấu giá vòng cổ nước mắt nữ thần, quyên góp từ thiện 20 triệu. Nghe nói cái dự án kia đã hút cạn tiền của công ty các người rồi, chắc không còn tiền để quyên góp nữa chứ. Cũng cảm ơn tiên sinh Hoắc Vân Thâm đã quyên góp từ thiện 50 triệu. Cảm ơn tiểu thư Cố Vãn Đường đã quyên góp từ thiện 60 triệu. Một lần nữa cảm ơn tiểu thư Cố Vãn Đường, đây là số tiền cao nhất được quyên góp trong buổi dạ tiệc từ thiện lần này. Cũng cảm ơn các vị khách quý đã ủng hộ nhiệt tình cho buổi dạ tiệc từ thiện của chúng tôi. Buổi tối tiếp tục. Cố Vãn Đường đã quyên góp nhiều như vậy, không hổ là nữ tổng tài xuất sắc nhất Giang Thành, thật là hào phóng. Đúng vậy, ngay cả hai người nhà họ Hoắc kia cũng bị cô ấy vượt mặt, thật là nở mày nở mặt cho phụ nữ chúng ta. Lâm Kiều Kiều là cái thá gì? Hoắc phó tổng lại ở nơi từ thiện đi lấy lòng một con hát, thật là hạ thấp tiêu chuẩn của cả buổi tiệc. Dối quẩy. Cố Vãn Đường, cô đắc ý cái gì? Cô cứ chờ đấy, đợi phó tổng Hoắc của chúng tôi lấy được dự án rồi rút vốn, tôi xem cô làm thế nào. Im miệng. Thì ra phó tổng Hoắc đã có tính toán này sao? Hợp đồng thỏa thuận xem chưa vậy? Không có lý do rút vốn thì phải trả cho tôi gấp đôi tiền bồi thường đó. Vì một người phụ nữ, cái hợp đồng hố người như vậy mà cậu cũng ký. Sao tôi không nhớ có điều khoản này nhỉ? Đương nhiên là tôi lừa anh ta thôi. Bảo vệ tôi như vậy sao? Đương nhiên rồi. Tin lớn. Tin gì vậy? Các người xem, lão gia nhà họ Tần qua đời rồi. Di chúc đã được công khai. Người thừa kế của nhà họ Tần chính là Cố Vãn Đường. Tần Nghĩa qua đời, di chúc công khai. Tần Thiệu Hùng không chấp nhận, đã yêu cầu khởi động điều tra. Đi nhanh thôi, lát nữa chỉ sợ bị phóng viên bao vây. Chuyện nhà họ Tần, cô cũng có chút thủ đoạn đấy, lại có thể khiến ba thật sự để lại nhà họ Tần cho cô rồi. Tôi đã nói với ông ấy là tôi không cần rồi. Cô bớt giả thanh cao đi. Tiểu nhân, trước 8 giờ sáng mai tôi muốn nhìn thấy tuyên bố công khai của cô, từ bỏ mọi quyền thừa kế nhà họ Tần. Nếu không, cô sẽ không bao giờ gặp lại người bạn tốt của cô đâu. Từ Việt ở đâu? Cho tôi nghe giọng của anh ta. Bây giờ cô không có tư cách cùng tôi mặc cả. Ngoan ngoãn làm theo lời tôi nói. Cô đừng vội, bây giờ vẫn còn thời gian, chúng ta cùng nhau nghĩ cách. Tần Thiệu Hùng, hắn ta chính là một kẻ điên. Hắn ta không phải muốn tuyên bố sao? Tôi cho hắn ta là được. Vãn Đường, cô đừng vội. Tôi đã nói rồi, sẽ giúp cô, đây là chuyện của tôi. Anh không cần thiết phải nhúng tay vào. Tôi tuyệt đối sẽ không để hắn ta làm tổn thương bạn của tôi đã nói rồi. Tôi sẽ giúp cô tìm được Từ Việt. Thời gian trước đã có chút manh mối rồi. Tôi chỉ là sợ cô lo lắng nên không nói cho cô biết. Tần Thư Tú và Lâm Kiều Kiều, chuyện này tạm thời không thể nói cho Vãn Đường biết, phải điều tra rõ ràng trước đã. Tôi biết cô là một người rất kiên cường, đã quen với việc tự mình giải quyết mọi chuyện. Trước mặt người ngoài, cô là một nữ cường không có sơ hở. Cho dù những người đó có công kích cô thế nào, bắt nạt cô, cũng không thể khiến cô nhận thua. Nhưng mà tôi làm vẫn chưa đủ tốt. Tôi chưa bao giờ dám để bản thân lơi lỏng một giây, bởi vì tôi biết tôi chỉ có thể dựa vào chính mình. Tôi tưởng rằng tôi có thể nắm giữ đại cục, nhưng tôi vẫn khiến bạn của tôi rơi vào nguy hiểm. Cô đã làm đủ tốt rồi. Tôi giúp cô không phải vì hợp tác, cũng không phải vì muốn có được gì, mà là bởi vì tôi đau lòng cho cô. Hoắc Vân Thâm, anh lão đại, người đã được chúng tôi cứu ra rồi. Đưa người đi đến nơi an toàn. Tôi lập tức qua đó. Được. Là Từ Việt. Hoắc Vân Thâm, cảm ơn anh. Bệnh viện. Từ Việt, cậu thế nào rồi? Là tôi liên lụy đến cậu. Tiểu Đường, tôi không sao, chỉ là vết thương ngoài da thôi.
Tần Thiệu Hùng, tên súc sinh đó, tôi nhất định sẽ khiến hắn ta phải trả giá. Các cậu là đã cứu tôi từ chỗ Tần Thiệu Hùng ra, có phải không? Không phải sao? Vẫn còn một số việc đang điều tra, chi tiết vẫn chưa xác định. Đợi tôi điều tra rõ ràng rồi, tôi sẽ nói cho cô biết hết. Hôm nay cô quá mệt mỏi rồi, về nghỉ ngơi trước đi. Được. Từ Việt, vậy cậu cũng nghỉ ngơi cho khỏe. Cậu yên tâm, ở đây rất an toàn. Đi đi. Có phải các cậu đã cứu tôi ra từ chỗ Tần Thiệu Hùng phải không? Đúng vậy. Tần Thiệu Hùng đúng là đã lợi dụng cậu để uy hiếp Vãn Đường. Từ Việt, đã điều tra được gì rồi? Tôi từ chuyện Tiểu Đường bị người ta bỏ thuốc ở khách sạn mà bắt đầu điều tra. Người đầu tiên tôi điều tra là Lâm Kiều Kiều. Cô ta và Lục Thịnh sớm đã có liên hệ. Vì vậy, người đầu tiên tôi nghi ngờ là Lục Gia. Nhưng sau đó điều tra ra, người đứng sau cô ta là người tôi hoàn toàn không ngờ tới, là Tần Thư Tú. Sao cậu biết? Tôi vẫn là do tình cờ điều tra ra một vài chuyện. Hôm đó, tôi đã gọi điện cho Tiểu Đường, chuẩn bị tiếp tục theo dõi, cũng không biết là sơ hở ở đâu, bị người ta ám toán bắt đi. Trước đó, Tần Thiệu Hùng căn bản là không tham gia vào những chuyện này. Vì vậy, tôi đặc biệt thấy kỳ lạ. Tần Thiệu Hùng luôn coi thường Tần Thư Tú, người em gái là con riêng này, ghét cô ta ở bên ngoài lăng nhăng với đàn ông, phá hoại phong khí gia tộc. Tần Thư Tú không tính là một người mẹ tốt, nhưng trước đây nhiều nhất là không quản. Bà ta chưa bao giờ làm tổn thương Tiểu Đường mà. Tin tức vẫn chưa rõ ràng, mạo muội nói cho Vãn Đường. Đối với cô ấy mà nói, không nghi ngờ gì là một sự tổn thương cực lớn. Chuyện này nhất định phải điều tra rõ ràng. Chào tổng tài. Cái nhà họ Tần này tôi phải nắm trong tay. Lão tử mới là tổng tài của tập đoàn Tân Thị. Cố Vãn Đường, cô mau cút khỏi cái vị trí này ngay đi. Cô là cái thá gì mà dám vào tiếp quản nhà họ Tần? Đừng nóng giận như vậy chứ. Nghe nói cậu nghi ngờ di chúc của ông ngoại đã bắt đầu điều tra rồi. Thời gian trôi qua lâu như vậy rồi, kết quả điều tra ra chưa? Trước kia thấy cô còn hiểu chuyện, bây giờ lại dám chạy đến đây. Tôi đã liên kết với mấy cổ đông bãi miễn cô rồi. Cậu ơi, cậu phải nắm chắc thời gian đấy nhé. Tôi đã bắt đầu dẫn người kiểm tra sổ sách rồi. Mấy năm nay, nhà họ Tần càng ngày càng phức tạp, có quá nhiều sâu mọt hút máu. Không biết là cậu bị cách chức trước, hay là tôi bị bãi miễn trước nữa. Đúng rồi. Cho tôi nhắc cậu một câu, quy tắc mà ông ngoại đã quy định. Người nhà họ Tần nắm giữ cổ phần tập đoàn, chỉ ăn chia cổ tước không làm việc thì coi như xong. Kẻ ăn cây táo, rào cây sung, xâm chiếm tài sản công ty sẽ bị thu hồi lại cổ phần đấy nhé. Tiểu nha đầu này chẳng lẽ biết cái gì sao? Cô muốn làm gì? Đương nhiên là lấy lại tất cả những gì thuộc về tôi. Nếu như tôi nhớ không nhầm, khi trước tôi tự gây dựng sự nghiệp, cậu đã cậy thế nhà họ Tần lớn mạnh, cướp đi không ít tài nguyên tốt từ chỗ tôi. Ví dụ như mấy khu đất ở khu phố cổ. Nếu như cậu chịu nhả ra, có lẽ tôi còn có thể cân nhắc nương tay. Cố Vãn Đường, cô nằm mơ đi. Tôi nằm mơ. Cậu ơi, những sản nghiệp mà cậu bán rẻ đó, cậu có muốn đoán xem là ai đã thu mua không? Là cô. Uyển Uyển, ba chị không được cái con Cố Vãn Đường đó rồi. Cứ làm theo những gì con đã nói trước đó đi. Ba, có con ra tay, ba cứ yên tâm đi. Lão đại, cô thật là lợi hại.
Lúc đó chúng ta tốn bao nhiêu sức lực mà vẫn không lấy được miếng đất đó. Bây giờ Tần Thiệu Hùng lại dễ dàng như vậy mà nhả ra rồi. Hoắc Vân Thâm, cái xương cứng mà anh không gặm nổi, đến chỗ tôi lại biến thành xương mềm. Tôi gọi một cuộc điện thoại. Cô ra ngoài trước đi. Lão đại, điện thoại cho ai vậy? Còn phải lén lút gọi vậy? Được, tôi biết rồi. Bây giờ tôi sẽ ra ngoài đóng cửa cẩn thận, canh giữ văn phòng cho tốt. Nếu như chuông kêu 5 tiếng mà không nghe máy thì 1, 2, 3, 4. Alo, tôi có chuyện muốn nói với anh. Chính là miếng đất ở khu phố cũ đó. Chuyện công việc, cô tìm Phương Mặc đi. Chuyện này rất quan trọng. Tôi muốn gặp anh nói chuyện. Có được không? Dự án này không còn liên quan gì đến tôi nữa rồi. Ý gì đây? Nghĩa đen đó. Không có gì nữa, tôi cúp máy đây, tôi còn có việc. Công việc thì cô tìm. Là việc riêng. Chuyện gì vậy? Hay là chúng ta gặp mặt nói chuyện đi. Tối nay 9 giờ. Được. Bây giờ tôi không nghỉ ngơi, tôi phải nhanh chóng làm xong. Tôi còn có hẹn với Hoắc Vân Thâm. Sao anh lại tới đây, Hoắc Vân Thâm? Anh không giận tôi sao? Không phải em nói tìm tôi có việc riêng sao? Có chứ, không còn sớm nữa rồi, còn chưa ăn cơm đúng không? Đi thôi. Em nói tìm tôi là có chuyện gì vậy? Chính là miếng đất ở khu phố cũ đó. Đã nói là việc riêng rồi mà. Bàn chút chuyện công, rồi bàn chuyện riêng sau. Được, em nói đi. Chính là trước đây không phải anh muốn từ chỗ Tần Thiệu Hùng lấy miếng đất đó sao? Hắn ta cứ không chịu nhả ra. Bây giờ tôi muốn hắn ta nhả ra đó. Mấy khu đất này cho anh, thế nào? Hoắc Vân Thâm, món quà này có làm anh bất ngờ không? Có vui không? Em làm những điều này đều vì tôi sao? Đúng vậy. Không được sao? Tôi rất vui. Nhưng bây giờ không cần những thứ này nữa. Ông nội đã giao dự án đó cho Hoắc Tuấn Thành rồi. Thật là vô lý. Tôi tuyệt đối sẽ không giao cho anh ta đâu. Dáng vẻ em che chở tôi, sao mà đáng yêu thế? Đáng yêu. Tôi còn có một ý tưởng đáng yêu hơn nữa. Mấy khu đất tôi bán cho anh trước đây, tôi mua lại nhé. Anh cứ ra giá đi. Đất tôi có thể trả lại cho em, nhưng thứ tôi cần em có thể cho tôi không? Anh muốn gì cứ nói. Chắc chắn em không biết. Nhà họ Hoắc có một quy tắc, phải thành gia rồi mới lập nghiệp. Muốn thực sự bước chân vào nhà họ Hoắc, phải kết hôn trước đã. Quy tắc kỳ lạ gì vậy? Vậy nên trước đây anh nói muốn kết hôn với tôi là vì điều này. Hoắc Vân Thâm, nếu như đêm đó người xuất hiện là người phụ nữ khác, giờ phút này anh có nói những lời này với cô ta không? Không phải. Người vợ mà tôi chọn từ trước đến nay chỉ có mình em. Tại sao? Em đồng ý không? Tổng tài, hợp đồng của ngài và cô cố tôi đã mang đến rồi. Cô cố, mấy khu đất này em đưa cho Lục Thịnh đi. Lục Thịnh, anh muốn đưa đất cho Lục Thịnh? Tôi nhận được tin tức xác thực, dự án phát triển khu phố cổ có thay đổi. Mấy khu đất mà em muốn trả lại cho tôi đều cho Hoắc Tuấn Thành đi. Anh định để bọn họ chó cắn chó sao? Cô cố đây đúng là có mặt mũi lớn thật đấy. Đàm phán hợp tác với tôi cũng không đích thân đến, còn bắt tôi phải chạy một chuyến. Ai bảo trong tay tôi có thứ mà Hoắc phó tổng muốn chứ? 200. Cô đúng là dám ra giá trên trời. Ai mà không biết quy hoạch phát triển khu phố cổ. Nếu Hoắc phó tổng không muốn, có người đang chờ để lấy mấy khu đất này đấy. Được, mấy khu đất này nhà họ Hoắc tôi lấy. Vẫn là phó tổng Hoắc có nhãn lực. Đúng rồi, đại hội trang sức thường niên của Tần gia, Hoắc phó tổng nhất định phải đến đấy nhé. Đương nhiên, hôm nay danh gia vọng tộc của Giang Thành đều sẽ đến, không được xảy ra một chút sai sót nào. Đây chính là trận chiến quan trọng nhất để cố tổng của chúng ta tiếp quản Tần gia, biết chưa? Biết rồi. Hoắc tổng đâu? Ngày quan trọng như vậy của lão đại
anh ấy sẽ không phải không đến chứ? Lão đại, không hay rồi. Hoắc tổng đến rồi, còn dẫn theo một người nữa. Chắc là Tùng tiểu thư rồi. Làm gì mà ồn ào thế? Không phải. Cô cứ xem đi rồi biết. Hoắc Vân Thâm, đồ khốn nạn nhà anh. Tỷ tỷ, muội là Uyển Uyển đây. Mấy năm nay luôn ở nước ngoài. Lâu rồi không gặp, tỷ còn nhớ ta không? Cô là ai vậy? Tỷ tỷ không nhớ muội cũng là chuyện bình thường. Sau khi muội về nước, luôn giúp đỡ xử lý tang sự của Gia Gia, chìm đắm trong đau thương. May mắn công ty có tỷ tỷ chống đỡ. Đại hội hôm nay, muội vốn dĩ không muốn đến. May mắn có cô Thư Tú, để Vân Thâm ca đi cùng muội. Là mẹ ta sắp xếp đấy sao? Xem, người ta mới là nữ đích tôn chính thống của Tần gia. Cố Vãn Đường, cái thứ đồ giả chiếm tổ chim khách. Cô ta mà làm gia chủ Tần gia sao? Chỉ lo mình vui vẻ. Đối với sự ra đi của người thân, hoàn toàn không có một chút đau buồn nào. Mẹ nói nhỏ thôi. Dù sao cô ta cũng vừa cho chúng ta miếng đất kia. Mùi trà nặng quá đi. Hoắc Vân Thâm, anh không phải là vị hôn phu của tôi sao? Sao lại dám trước mặt tôi, còn dẫn theo bạn nữ khác vậy hả? Nghe nói vị này chính là Tùng tiểu thư, cùng Vân Thâm ca có hôn ước. Chỉ là tôi nghe nói hôn ước này chỉ là lời nói đùa của trưởng bối. Tùng tiểu thư cũng không thích Vân Thâm ca, lại không muốn anh ấy tiếp xúc với người khác. Chẳng phải có chút bá đạo sao? Đương nhiên là tôi nguyện ý anh ấy tiếp xúc với người khác rồi. Nếu như đều là người rộng rãi như Cố tiểu thư, tôi cam tâm tình nguyện rút lui. Cô là cái thá gì, cũng dám trước mặt tôi chỉ trỏ sao? Tôi cũng là nghe theo sự sắp xếp của trưởng bối. Tùng tiểu thư hà tất phải làm ầm ĩ. Tôi đến là có chính sự muốn làm. Vãn Đường tỷ tỷ, đây là vòng cổ cô Thư Tú đặc biệt bảo muội mang đến. Cô ấy nói đây là vật phẩm chính tối nay, bảo muội đến giúp tỷ tỷ một tay. Vòng cổ này đẹp quá. Thì ra là vật phẩm chính. Vật phẩm chính này sao không phải Cố Vãn Đường đích thân đeo vậy? Mọi người còn không biết đó thôi. Vòng cổ này đó, nó chính là bảo vật trấn trạch của Tần gia. Vốn dĩ đều là do gia chủ Tần gia hoặc là gia chủ phu nhân đeo. Hôm nay không đeo trên cổ Cố Vãn Đường. Cái này nói lên điều gì đây? Chẳng lẽ là nói vị trí gia chủ của Tần gia? Có phải là Cố Vãn Đường tiểu thư không có thực quyền, chỉ là tạm thời quản lý thôi? Dù sao người ta họ Cố. Lão đại, Tần Thiệu Hùng trước đó nói chiếc vòng cổ này đưa ra nước ngoài bảo dưỡng rồi, không thể triển lãm được. Sao bây giờ lại ở trên người Tần Uyển Uyển rồi? Hy vọng lần này là chủ ý của Tần Thiệu Hùng, chứ không phải mẹ tôi muốn giở trò với đứa con gái ruột này. Vòng cổ này đúng là do tôi nhờ mẹ giúp đỡ để cô đeo. Vậy tối hôm nay làm phiền Uyển Uyển làm cái giá trưng bày người vậy. Gì mà bục trưng bày hình người vậy? Chiếc vòng cổ này rõ ràng chỉ có gia chủ mới được đeo. Các vị, chiếc vòng cổ này đây chính là bảo vật trấn trạch của nhà họ Tần chúng tôi. Tối nay tôi sẽ đại diện cho nhà họ Tần đấu giá chiếc vòng cổ này. Chị điên rồi sao? Đây chính là bảo vật gia truyền của nhà họ Tần chúng tôi đó. Tôi là gia chủ nhà họ Tần, tôi có quyền quyết định. Chị ơi, không thể vì giận em mà nhất thời ăn nói thiếu suy nghĩ như vậy chứ. Đây là bảo vật gia truyền của nhà họ Tần các người, có liên quan gì đến Cố Vãn Đường tôi chứ? Em gái ngoan, em cứ ở trên đài này mà biểu diễn cho tốt đi. Tôi thấy cái nhà họ Tần này tuy rằng đổi một đứa con riêng lên làm gia chủ, nhưng mà cái cảnh tượng này vẫn không tệ mà. Cô Cố thật là hào phóng đó. Tôi thích. Anh có thích không? Tôi có tính toán của riêng mình. Anh đừng có chơi quá chân đó. Tôi mặc kệ anh đó. Tôi đi nghe ngóng chuyện khác đây. Lần này nhân cơ hội tiếp xúc Tần Thư Tú khiến tôi có một suy đoán. Chỉ là vẫn chưa có chứng cứ chứng minh, cũng không có cách nào nói cho Vãn Đường biết. Đồ tôi đã mang đi xét nghiệm rồi, kết quả chắc phải 1-2 ngày nữa mới có được.
nhưng tôi cũng không thiếu 2 ngày này. Tuy rằng vẫn muốn thấy cô ấy vì tôi mà ghen, nhưng vẫn nên đi dỗ dành cô ấy thôi. Bên ngoài đại hội trang sức, Lâm Kiều Kiều. Sao cô ta lại ở đây? Nghe xem họ nói gì đã. Kiều Kiều, sao dạo này cô không trả lời tin nhắn của tôi? Chẳng lẽ là đang trốn tránh tôi sao? Không có, dạo này tôi ở đoàn phim, bận đến tối tăm mặt mày, không kịp xem tin nhắn. Không rảnh sao? Vậy hôm nay sao cô lại rảnh thế? Kiều Kiều, sao cô cứ không dám nhìn tôi vậy? Tôi không muốn giúp bà làm việc nữa. Cô chắc chứ? Những năm này, tôi vì đè ép scandal của cô đã tốn bao nhiêu tiền rồi? Kiều Kiều, làm người không thể qua cầu rút ván như vậy chứ. Những scandal của tôi chẳng phải đều là vì giúp bà làm việc mà mới có sao? Nếu như lúc đầu không phải vì bà cố ý tiếp cận tôi, nói cho tôi biết thân phận của Cố Vãn Đường, tôi căn bản sẽ không biết cô ta là cái tiểu thư gì. Tôi lại càng sẽ không vì ghen tị với cô ta mà đi cướp người đàn ông của cô ta. Nếu như bây giờ tôi với cô ta vẫn là bạn tốt, tôi căn bản không cần phải dựa vào bà. Cái loại hàng như cô, bị người ta dễ dàng nói vài câu đã bị xúi giục thành công, bây giờ muốn hối hận thì muộn rồi. Mấy hôm trước, chuyện ở khách sạn làm không thành, vậy thì giao cho cô đi làm cho xong đi. Nếu không, sau này những scandal của cô, tôi sẽ không giúp cô đè xuống nữa đâu. Bà muốn lấy mạng cô ta, bà đáng sợ quá. Tần Thư Tú, tuy rằng tôi luôn nhắm vào cô ta, nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ tới muốn lấy mạng cô ta. Cô đối với tôi đã không còn giá trị lợi dụng nữa rồi. Từ nay về sau, đừng hòng tôi tốn một xu cho scandal của cô. Tạ Nhiên, bà phái người đó đi. Thật sự là muốn lấy mạng cô ta sao? Không phải chúng ta đã nói khác rồi sao? Cậu đang chất vấn tôi sao? Rút tay đi. Mẹ, người đó là do bà ta phái tới. Bà ta muốn lấy mạng tôi. Tôi không hiểu. Tuy rằng bà ta và tôi không thân thiết, nhưng bà ta là mẹ ruột của tôi. Thật ra cũng không bất ngờ lắm. Tôi chỉ là nhất thời có chút không chấp nhận được. Tần Thư Tú, Lâm Kiều Kiều, Tần gia, Lục gia, mỗi một người đều muốn tính kế tôi. Nhưng tôi thật lòng đối đãi với em. Miệng của đàn ông. Hôm nay anh còn dẫn theo Tần Uyển Uyển đến chọc tức tôi nữa mà. Tôi đây là giúp em thu thập tình báo của kẻ địch. Em cho tôi thêm mấy ngày nữa, tôi nhất định sẽ cho em câu trả lời. Cứ như vậy tiếp tục, tôi sẽ ỷ lại vào anh mất. Vậy thì thử ỷ lại vào tôi một chút đi. Tôi còn phải trang điểm lại, lát nữa còn phải đấu giá đồ nữa. Đại hội trang sức hôm nay không được xảy ra một chút sai sót nào. Lão đại, cô đi đâu vậy? Có chuyện gì sao? Mọi chuyện thuận lợi. Chỉ là vừa nãy Tần Thiệu Hùng nghe nói muốn đấu giá dây chuyền, suýt chút nữa nghẹn mất mạng. Cảnh tượng đó thật sự là quá đỉnh. Lão đại, cô nên xem mới phải. Tần Uyển Uyển đâu? Cô ta luôn bị người vây quanh, rất nhanh đã không chịu được rồi. Tôi liền bảo cô ta đưa dây chuyền cho tôi giữ rồi. Lão đại, thế nào, tôi làm không tệ chứ? Chuyện nhà họ Tần không đáng để tôi đau lòng. Bên cạnh tôi có Cảnh Trừng, Từ Việt, còn có Hoắc Vân Thâm. Lão đại, đây chính là sợi dây chuyền đó. Yên tâm, tôi đã khử trùng toàn diện rồi, đảm bảo phía trên không để lại một chút nào hơi thở của Tần Uyển Uyển. Nhưng mà lão đại, cô thật sự muốn bán đấu giá nó sao?
Sợi dây chuyền này đại diện cho sự huy hoàng trước đây của Tần gia. Bây giờ có một số việc cũng nên buông bỏ thôi. Các vị, vòng đấu giá sợi dây chuyền này xin được phép bắt đầu. 20 triệu, 40 triệu, 50 triệu. Mẹ, chúng ta không có nhiều tiền như vậy đâu. Không phải con tìm Cố Vãn Đình lấy được một miếng đất rồi định bán cho Hoắc Tuấn thành 1,8 tỷ mà. Mua cho mẹ một sợi dây chuyền 50 triệu thì sao? Chẳng phải vẫn chưa bán được sao? 80 triệu. 200 triệu. Tôi muốn dùng 200 triệu để mua sợi dây chuyền này tặng cho tiểu thư Cố Vãn Đường. Phòng nghỉ của đại hội, anh không nên mua sợi dây chuyền này. Đã là buổi đấu giá thì người trả giá cao sẽ có được. Người có được nó có thể tùy ý mình tặng cho người mình thích. Nhưng sợi dây chuyền này, họ Tần, sau này nó không còn họ Tần nữa, họ Cố. Hoắc Vân Thâm, sao anh có thể hiểu tôi đến vậy chứ? Tôi lại tra được một vài tin tức. Tốt nhất là cậu nên tự mình đến xem. Được. Nếu anh có việc thì cứ đi trước đi. Không cần lo cho tôi đâu. Tôi không sao. Vậy em nhớ, có chuyện gì lúc nào cũng liên lạc với tôi nhé. Sao vậy, lão đại? Doanh số giao dịch trang sức tối nay đã tạo nên kỷ lục mới của các kỳ đại hội trang sức trước. Tôi biết rồi. Hôm nay cô cũng vất vả rồi, về sớm nghỉ ngơi đi. Kết quả đã được dự đoán trước. Rõ ràng là nên cảm thấy vui mới đúng. Thôi vậy, hay là ra ngoài đi dạo, hít thở không khí đi. Có muốn đi hóng gió không? Được đó. Trước đây còn cảm thấy sự nghi ngờ của anh quá đáng, nhưng đột nhiên lại phát hiện ra manh mối này. Vãn Đường tốt như vậy, Tần Thư Tú hoàn toàn không xứng làm mẹ cô ấy. Đồ đã được gửi đi giám định rồi. Giống như anh nói, chờ kết quả thôi. Hoắc Vân Thâm, anh làm sao vậy? Sao Vãn Đường vừa ra khỏi hội trường đã bị Tạ Nhiên đón đi rồi? Tin tức lan đến cả chỗ tôi rồi này. Đây đúng là tin nóng hổi. May mà tôi đã cho người chặn lại rồi. Sao nào? Có cần em không? Tôi tin cô ấy sẽ xử lý tốt thôi. Cô cứ trực tiếp đi hỏi cô ấy là được. Vậy hôm nay anh mua dây chuyền trang sức nhà họ Tần để tặng người đó. Chuyện Hoắc tổng vung tiền 200 triệu chỉ để đổi lấy một nụ cười của gia nhân thì sao? Có cần đăng không? Không cần em. Vốn dĩ tôi làm vậy là để tạo thế cho cô ấy.
Nguyên Nhã, có chuyện gì sao? Cô và Tạ Nhiên bị chụp ảnh trên xe rồi. Trông có vẻ giống ảnh thân mật lắm. Hoắc Vân Thâm bảo tôi hỏi cô, có cần ém không? Cái gì? Dừng xe. Chỉ là hiểu lầm thôi. Tôi và Tạ Nhiên thật sự không có gì cả. Nguyên Nhã, làm phiền cô giúp tôi ém xuống nhé. Tôi cũng không muốn mấy chuyện linh tinh lộn xộn này cướp mất sự chú ý của đại hội trang sức. Giá cả dễ nói. Dù sao mọi người đều là bạn bè, giá cả gì đó đều không quan trọng đâu. Tôi đảm bảo sẽ không để cô thấy một chút tin tức không hay nào đâu. Phung tiền 200 triệu, Hoắc tổng chỉ mong đổi lấy nụ cười của gia nhân. Hoắc Diên Niên nổi giận. Hoắc Vân Thâm tiêu xài vô độ, sợ bị nhà họ Hoắc ghét bỏ. Thủ đoạn của Cố Vãn Đường thật đáng kinh ngạc. Ngồi vững vị trí thủ tọa nhà họ Tần. Vừa mới không phải đã nói rồi sẽ đè những thứ không tốt sao? Vậy những chuyện của Hoắc Vân Thâm này, đó là Hoắc Vân Thâm bảo tôi gửi đó. Tôi còn có một số việc cần phải giải quyết. Hôm nay tôi không đi dạo phố với cậu được rồi. Vậy tôi đưa chị về. Không cần đâu. Chúng ta vừa bị chụp trộm rồi. Tôi không quan tâm đến những dư luận đó. Tạ Nhiên, tôi biết cậu có ý tốt. Tôi rất cảm ơn cậu có thể làm những việc này cho tôi. Cậu gọi tôi một tiếng chị. Trong lòng tôi cũng luôn coi cậu như em trai. Nhưng tôi không phải em trai của chị. Tôi cũng không muốn làm em trai của chị. Cố Vãn Đường, tôi đã nói rồi tôi thích chị. Trước đây có Hoắc Vân Thâm ở đó. Tôi biết tôi không tranh lại được anh ta. Nhưng mà Hoắc Vân Thâm đã cùng Tần Uyển Uyển ở bên nhau rồi. Là anh ta có lỗi với chị. Tại sao không chịu cho tôi một cơ hội? Chuyện tình cảm đâu phải là bàn chuyện hợp tác. Đối tác hợp tác này không được, vậy thì đổi người khác. Được rồi, tôi thật sự có việc cần phải giải quyết. Không đi nữa lại bị chụp được thì cay go đó. Vậy được thôi. Cảm ơn cậu. Cảm ơn cậu đã cho tôi nhận ra. Cho dù tôi ở bên người đàn ông khác, người mà trong lòng tôi nghĩ đến vẫn là Hoắc Vân Thâm. Hoắc Vân Thâm, rốt cuộc tôi phải làm sao với anh đây? Đừng lộn xộn. Là anh đừng lộn xộn. Vậy anh muốn tôi phải chịu trách nhiệm thế nào? Kết hôn với tôi. Bây giờ tôi sẽ nói cho em biết em có thể đạt được gì. The film was translated and narrated by M Media. Tôi Hoắc Vân Thâm nguyện vì Cố Vãn Đường tiểu thư mãi mãi bảo vệ hộ tống. Em đã làm đủ tốt rồi. Tôi giúp em không phải bởi vì hợp tác, cũng không phải vì muốn đạt được gì, mà là bởi vì tôi đau lòng cho em. Hoắc Vân Thâm, anh muốn làm gì? Tôi muốn hôn em. Cho nên vậy thì thử dựa dẫm vào tôi một chút đi. Là em vừa mới nói tôi không phải là tự mình đa tình. Vậy thì thử dựa dẫm vào tôi một chút đi. Hoắc Vân Thâm, xem ra tôi thật sự là thua trong tay anh rồi. Lâm Kiều Kiều, nửa đêm nửa hôm phát điên cái gì vậy? Lão đại, lão đại ơi,
Cô kêu lớn tiếng như vậy làm gì? Có chuyện gì? Cô nói đi. Đoàn làm phim đã khai máy được 2 tuần rồi. Nửa đêm hôm qua, đột nhiên bùng nổ ra rất nhiều vụ bê bối của Lâm Kiều Kiều. Sự việc phát triển đến sáng hôm nay đã không thể kiểm soát được nữa rồi. Bên đoàn làm phim, đạo diễn cũng không dám quay nữa. Xin chỉ thị chúng ta, rốt cuộc phải làm thế nào? Đưa đây tôi xem. Ngay cả tin tức hôm qua của Hoắc Vân Thâm đều bị đè xuống hết rồi. Nhưng những chuyện vớ vẩn của Lâm Kiều Kiều này trước đây đều bị đè xuống rất kỹ. Sao đột nhiên lại bùng nổ ra thế này? Nếu không những chuyện xấu của cô, tôi sẽ không đè nó xuống nữa đâu. Chẳng lẽ tối hôm qua Lâm Kiều Kiều gọi điện thoại cho tôi là vì scandal bị phanh phui? Cô ta muốn tìm tôi cầu cứu. Đi, đến đoàn làm phim. Xảy ra chuyện lớn như vậy, với tính cách của Lâm Kiều Kiều, sợ là sẽ làm chuyện cực đoan. Lão đại, vậy chuyện này có cần thông báo cho Hoắc tổng không? Không cần đâu, anh ấy bây giờ. Vậy thì cứ thử dựa dẫm vào tôi một chút đi. Nói cho anh ấy biết đi. Hoắc tổng, đoàn phim gặp nạn vì scandal của Lâm Kiều Kiều. Lâm Kiều Kiều đâu rồi? Tôi vừa sáng sớm đã thấy những tin tức đó, lập tức đi tìm Lâm Kiều Kiều. Nhưng cô ta không có trong phòng. Những nơi khác trong đoàn làm phim cũng không tìm thấy người. Cái gì? Lâm Kiều Kiều mất tích rồi? Cố đại tiểu thư, sáng sớm có chuyện gì vậy? Lâm Kiều Kiều có ở chỗ anh không? Lâm Kiều Kiều, một thứ xui xẻo dính đầy scandal, ai thèm quan tâm cô ta đi đâu chứ? Đều là tôi đáng đời, đều là tôi tự làm tự chịu. Người dơ bẩn như tôi, cho dù mất mạng cũng sẽ không có ai quan tâm. Lâm Kiều Kiều, cô, sao cô lại đến tìm tôi? Tối hôm qua, cô nửa đêm gọi điện thoại cho tôi. Chẳng lẽ không phải có chuyện muốn nói với tôi sao? Cô đừng qua đây. Lâm Kiều Kiều, cô ở đây làm gì? Thật không giống cô chút nào. Cô Vãn Đường, cô cũng đến để cười nhạo tôi có phải không? Thế nào? Có phải rất vui không? Có phải là nhìn thấy tôi bị dẫm dưới chân, cô rất vui vẻ đúng không? Cười nhạo cô. Lâm Kiều Kiều, cô biết rõ dự án phim truyền hình này đối với tôi mà nói quan trọng đến mức nào. Cô là nữ thứ. Không có cô, dự án của tôi có lẽ sẽ phải đình trệ. Sao? Chẳng lẽ đây là cách cô báo thù tôi bây giờ sao? Cô còn bằng lòng để tôi đóng nữ thứ của bộ phim này sao? Tôi bây giờ đã thân bại danh liệt, còn đoàn làm phim nào dám dụng tôi nữa? Lâm Kiều Kiều, tôi tự hỏi bản thân chưa từng có lỗi với cô. Chúng ta vốn là bạn tốt nhất. Chúng ta hôm nay đi đến bước đường này đều là vì cô. Để có thể cao hơn tôi một cái đầu, cô đã sử dụng đủ mọi thủ đoạn. Chỉ cần là thứ tôi có, cô đều muốn cướp đoạt. Bạn trai, gia đình, sự nghiệp, cô đều muốn chen chân vào. Cho dù là thứ cô cướp không được, cô cũng sẽ dùng mọi thủ đoạn để phá hoại nó. Cô đã làm rất nhiều việc. Sao? Bây giờ cô đã định cúi đầu nhận thua rồi sao? Cô Vãn Đường, cô hiểu cái gì? Dù cho cô là con riêng, nhưng cô cũng là một tiểu thư cành vàng lá ngọc. Còn tôi thì sao? Tôi không có gì cả. Tôi vì cơ hội, tôi làm những việc này, tôi có gì sai? Tôi vứt bỏ cả liêm sỉ, tôi vứt bỏ cả gia đình. Tôi vì vinh hoa phú quý nửa đời sau, phong quang vô hạn,
Cô có biết tôi đã làm bao nhiêu không? Cô chỉ biết khinh thường nỗ lực của tôi. Cô chỉ biết miệt thị sự tồn tại của tôi. Cô chỉ biết ở trên cao nhìn xuống. Bây giờ tôi không còn gì cả. Tôi không còn gì cả. Cố Vãn Đường, đều là tại cô. Nhưng tôi không thể hạ quyết tâm lấy mạng cô, cho nên tôi mới rơi vào kết cục này. Cố Vãn Đường, chuyện quá khứ là tôi có lỗi với cô. Cha mẹ ruột của cô vẫn còn ở quê nhà chờ cô trở về. Mấy hôm trước họ còn nhắn tin cho tôi, nói cảm ơn tôi đã cho cô vai diễn này. Cô đã bao lâu không liên lạc với họ rồi? Lâm Kiều Kiều, chị điên rồi. Vì cứu cô ta, đến mạng cũng không cần sao? Xin lỗi. Nếu cô thật lòng xin lỗi thì đừng nghĩ đến chuyện tự kết liễu. Hãy suy nghĩ thật kỹ vai nữ thứ. Cô muốn tôi xem trọng cô, cũng phải bỏ ra chút bản lĩnh thật sự. Cố Vãn Đường, thật ra trước đây tôi nhằm vào cô là bởi vì tỷ biết rõ cô ta muốn tự kết liễu, còn một mình đến cứu cô ta. Vừa rồi nếu không phải tôi chạy đến kịp, tỷ cũng gặp chuyện rồi thì sao? Được rồi, chỉ cần người không sao là tốt. Chúng ta đi trước thôi. Người như Lâm Kiều Kiều đâu đáng để tỷ liều mạng như vậy. Ngay cả người như Lâm Kiều Kiều, tỷ cũng có thể rộng lượng tha thứ. Nếu như tôi cũng thành thật với tỷ, nói cho tỷ biết chân tướng. Chị vẫn là quá mềm lòng, dễ dàng tha thứ cho cô ta như vậy. Lâm Kiều Kiều trước đây đã làm rất nhiều chuyện quá đáng với chị mà. Quá đáng thì đúng là quá đáng, nhưng mà kẻ ác thì có kẻ ác chị. Cô ta đã nhận được trừng phạt rồi. Huống chi cô ta rơi vào tình cảnh hiện tại, tôi cũng không cần thiết phải thừa nước đục thả câu nữa. Nói cho cùng, tôi còn phải cảm ơn cô ta. Cô ta cho tôi nhận ra những ai đối với tôi là giả dối, những ai mới thật lòng đối với tôi. Nếu như có một ngày chị phát hiện tôi cũng làm sai chuyện, chị sẽ tha thứ cho tôi chứ? Sao? Ngày đó tay săn ảnh chụp lén hai chúng ta là cậu mời đến? Đương nhiên không phải. Ngày đó bị theo dõi là do ngoài ý muốn. Tôi vốn dĩ là muốn dẫn chị ra ngoài giải sâu, ai biết lại có tay săn ảnh. Được rồi, tôi chỉ đùa thôi. Làm gì mà nghiêm túc thế? Tôi luôn rất nghiêm túc với chị. Có lẽ chị đã không còn nhớ nữa rồi, nhưng tôi có được ngày hôm nay, tất cả đều là nhờ chị. Thằng nhãi, còn chưa ra mắt nữa. Sao? Để tao sai bảo vài việc, thấy ấm ức lắm hả? Thằng nhãi, anh tao là nhất công ty đấy. Đừng nói là sai bảo mày, cho dù bắt mày quỳ xuống xách giày cho anh tao, mày cũng phải ngoan ngoãn nghe theo. Sao? Thật sự cho rằng mình có chút tài năng liền lên mặt hả? Nếu như anh tao không gật đầu, mày đừng hòng mà được ra mắt. Đúng vậy đó, thời buổi này tài năng tính là cái thá gì chứ? Mày có viết bao nhiêu bài hát hay đi chăng nữa, cuối cùng chẳng phải vẫn là để anh tao hát hay sao? Còn ký tên anh tao nữa chứ. Ai mà biết mày là cái thá gì chứ? Xin lỗi nha, tình cờ đi ngang qua, không ngờ tới luôn đó, lại nghe được tin nóng hổi thế này. Tôi đã nói rồi mà, sao hôm nay bài hát hay thế cơ chứ? Tôi còn tưởng là ca sĩ đột biến gen khai sáng rồi chứ, không ngờ người sáng tác lại là người khác sao? Cô ăn nói lung tung gì vậy? Vị này là người mới nổi, là bà chủ của truyền thông Nhất Đường. Tốt nhất là chúng ta đừng đụng vào cô ta. Đi thôi. Này, bài hát tôi nghe rồi, đúng là không tệ. Nếu như cậu có tài năng như vậy, sao có thể bị một đám ngốc nghếch ức hiếp chứ? Cảm ơn chị đã giúp tôi giải vây. Tôi chỉ là không quen, người có bản lĩnh bị ức hiếp thôi. Cậu trai trẻ,
Cậu đang tự thu hẹp con đường của mình đó. Bây giờ công nghệ phát triển như vậy, cậu có tài hoa như vậy, còn sợ không có cách nào để thành danh sao? Sớm muộn gì cũng có một ngày tôi sẽ cho khán giả thực sự thấy tôi, nhận ra tôi. Như vậy mới đúng chứ. Cố tổng, sao cô lại ở đây? Cuộc họp sắp bắt đầu rồi. Hẹn người ta bàn chuyện rồi. Đi đây. Cảm ơn. Đúng rồi, cố lên. Sau ngày hôm đó, tôi liền rời khỏi công ty. Mặc dù con đường sau này có chút vất vả, nhưng tôi luôn nhớ đến những lời chị nói. Tôi đều kiên trì vượt qua. Cuối cùng cũng đã có ngày hôm nay. Tôi cuối cùng lại có thể đứng trước mặt chị, lại được đến gần chị. Tôi không nhớ gì cả. Nhưng mà cậu có được bản lĩnh ngày hôm nay đều là nhờ vào bản lĩnh của chính nỗ lực mà có được. Không nhớ cũng không sao. Tôi nói với chị những điều này chỉ muốn nói cho chị biết, tôi tuyệt đối sẽ không cho phép bất kỳ ai làm tổn thương chị. Thật ra tôi luôn muốn nói với chị một chuyện. Sao tự nhiên nghiêm túc vậy? Thật ra Tần Thư Tú bà ấy, Tần Thư Tú không phải là mẹ của em. Anh nói gì? Đây là tài liệu giám định. Bà ta căn bản không phải là mẹ của em. Bà ta với em và Tần Uyển Uyển không có bất kỳ quan hệ thân thích nào. Vậy bà ta là ai? Mẹ ruột của tôi ở đâu? Mẹ ruột của em vẫn chưa tìm được manh mối. Nhưng bà ấy bị thay thế nhiều năm như vậy, e rằng sớm đã không còn nữa. Vậy bây giờ Tần Thư Tú là ai? Chuyện này e rằng phải hỏi Tạ Nhiên rồi. Tạ Nhiên, cậu vừa rồi cũng muốn nói với tôi những điều này đúng không? Tại sao cậu lại biết chuyện này? Tôi đã kiểm tra camera phía sau hậu trường yến tiệc trang sức hôm đó. Là cậu đã tiết lộ số phòng của Vãn Đường ra ngoài. Cậu và Tần Thư Tú đó rốt cuộc có quan hệ gì? Cần tôi nói cho Vãn Đường biết không? Xin lỗi. Bà ấy thật ra là mẹ tôi. Cái gì? Tạ Nhiên, ngay từ đầu cậu đã cố ý tiếp cận tôi, phải không? Những lời cậu nói với tôi trước đây đều là giả dối sao? Không phải. Tôi và bà ấy nhận nhau không lâu, không biết bà ấy có ác ý với chị. Sau này phát hiện, tôi cũng đã cố gắng ngăn cản bà ấy, nhưng bà ấy cố chấp không nghe, nhiều lần ra tay với chị. Xin lỗi. Tôi nên sớm thành thật với chị. Vậy Tần Thư Tú rốt cuộc là ai? Tần Thư Tú, tên thật là Lục Du. 20 năm trước đã thay đổi diện mạo, trộm long cháo phượng, thay thế thân phận của mẹ chị. Lục Du, cô ta cũng là người của Lục gia, chính là đứa con riêng đã mất mạng vì bệnh từ lâu của Lục Trấn Hoa. Vậy mẹ ruột của tôi ở đâu? E rằng chỉ có Lục Du biết. Được, tôi biết rồi. Tạ Nhiên, cảm ơn cậu đã nói cho tôi biết tất cả. Chị đừng trách em, trước đây em. Tạ Nhiên, chuyện hôm nay tôi cần thời gian để hồi phục. Tôi hơi mệt rồi. Đỡ hơn chưa? Tôi không yếu đuối như vậy. Anh không cần phải cẩn thận với tôi như vậy. Lúc này không cần phải mạnh mẽ làm gì. Thật ra tôi biết được chân tướng, ngược lại thở phào nhẹ nhõm. Lúc nhỏ tôi cũng rất không hiểu rốt cuộc tôi phải nỗ lực bao nhiêu thì bà ấy mới hài lòng về tôi, mới về nhà với tôi, mà không phải ở bên ngoài, ở cùng với người đàn ông khác. Vì những danh tiếng đó của bà ấy, lúc tôi đi học đã không ít lần bị người khác sỉ nhục. Tôi cũng cảm thấy rất tủi thân. Hóa ra bà ấy không phải là mẹ của tôi. Vậy thì sao bà ấy phải để ý đến tôi chứ? Bây giờ tôi lại thấy nhẹ nhõm. Nếu mẹ ruột của tôi còn sống thì tốt rồi. Bà ấy chắc chắn yêu tôi rất nhiều, sẽ ở bên tôi những lúc tôi bất lực nhất, ngay lập tức xuất hiện để bảo vệ tôi. Có phải anh cảm thấy những ảo tưởng của tôi thật nực cười phải không? Thật ra tôi chỉ nói vậy thôi. Tôi cũng không nhớ nữa.
Mẹ tôi hồi nhỏ đã đối xử với tôi như thế nào nữa. Sau này tôi nhất định sẽ yêu em thật nhiều, thương em. Khi em bất lực, tôi sẽ ngay lập tức xuất hiện để bảo vệ em. Đúng vậy. Mỗi lần tôi bất lực nhất, anh đều ở bên cạnh tôi. Anh là người cho tôi biết, thì ra dựa dẫm vào một người là cảm giác này. Thật ra, tối hôm đó ở đại hội trang sức, tôi đã nghĩ thông suốt rồi. Người vợ mà tôi lựa chọn từ trước đến giờ chỉ có một mình em. Tối hôm đó, em luôn nghĩ về anh. Em chưa bao giờ thẳng thắn đối diện với lòng mình. Em có rất nhiều điều chưa nói với anh. Bây giờ em muốn nói cho anh nghe. Hoắc Vân Thâm, em thích anh. Vô cùng thích anh. Vô cùng thích anh. Vãn Đường, em đồng ý rồi, đúng không? Sao? Anh không muốn sao? Vẫn chưa phải lúc. Anh muốn cho em một đám cưới thật lớn, để nói với tất cả mọi người, Cố Vãn Đường là vợ của Hoắc Vân Thâm anh. Sau này sẽ không ai dám bắt nạt em. Bây giờ còn ai dám bắt nạt em nữa chứ? Hơn nữa, chẳng phải chúng ta đã làm rồi sao? Còn giả vờ ngây thơ làm gì? Được rồi, dù sao thì anh cũng khó chịu, em muốn ngủ đây. Vậy em nghỉ ngơi đi nhé. Anh ra phòng khách ngủ. Vậy, đắp chăn bông rồi nói chuyện phiếm cũng không được sao? Anh không thể ở bên em một lát sao? Mặt mũi thì đẹp trai đấy. Tiếc là Hoắc Vân Thâm, có anh ở đây thật tốt. Tôi còn chút việc gấp, lần sau chúng ta nói chuyện tiếp nhé. Lần này chắc là không ai có thể làm phiền chúng ta nữa đâu nhỉ. Nếm thử tay nghề của em đi. Lại nữa sao? Đúng rồi, lần trước anh đưa cho em báo cáo giám định huyết thống, em đã cho người gửi đến chỗ Tần Thiệu Hùng rồi. Em muốn bắt tay đối phó với Tần Thư Tú. Vì bà ta không phải mẹ em nữa rồi, em cũng không cần phải nương tay với bà ta nữa. E là không cần em ra tay đâu. Chỉ cần em tung tin ra, những người khác trong nhà họ Tần cũng sẽ vì cổ phần mà đối phó với bà ta thôi. Đồ vô dụng. Tôi cứ tưởng dù cô có đê tiện, dù sao cũng là dòng dõi nhà họ Tần. Kết quả cô chẳng là cái thá gì cả. Kể từ hôm nay, cút khỏi nhà họ Tần cho tôi. Một xu của nhà họ Tần cô cũng đừng hòng có được. Chỉ bằng mấy thứ tôm tép như các người, còn tưởng thật rằng bản thân đấu lại được Cố Vãn Đường cô ta sao? Ít nhất cháu còn gọi cô một tiếng cô. Cô có bất cứ yêu cầu gì, ít nhất cháu có thể đảm bảo cuộc sống cơ bản của cô. Không cần. Uyển Uyển, là do bà vô dụng. Lần này chúng ta thật sự bị Cố Vãn Đường nắm thóp rồi. Không ngờ bà và nhị thúc con đấu cả đời, lại để cho con tiện nhân này chiếm món hời. Ba, chúng ta chỉ là tạm thời lui một bước, tìm cơ hội khác thôi. Con có cơ hội gì nữa chứ? Nếu như con có thể gả vào nhà họ Hoắc, chính là đệ nhất thế gia của Giang Thành, nhà họ Hoắc đó. Nhưng Hoắc Vân Thâm vừa mới vì Vãn Đường mà tiêu 200 triệu, tròn trịa 200 triệu. Cậu ta thậm chí còn không chớp mắt. Cậu ta sẽ cưới con sao? Chuyện đó chưa chắc đâu. Dù sao thì đàn ông mà. Cô đợi cháu với. Cháu tiễn cô.
Người phụ nữ này thần không biết quỷ không hay, trà trộn vào nhà họ Tần, ẩn mình nhiều năm như vậy, chắc chắn còn có át chủ bài và đường lui. Nhà họ Tần cũng không phải toàn lũ ngốc. 20 tỷ đã trả rồi. Tôi muốn hỏi cô Cố một chút, ở giữa có một miếng đất, lúc trước cô nói đã cho người khác. Tôi muốn biết rốt cuộc đã cho ai. Miếng đất đó cho Lục gia, xem như tài sản phân chia khi ly hôn. Tài sản ly hôn đã chia xong từ lâu rồi, không liên quan gì đến miếng đất này cả, chỉ là lừa anh thôi. Lục gia. Hoắc phó tổng đi thăm thả, không tiễn. Cá lớn mắc câu. Bây giờ thì sao? Chuyện đất đai hai bên đều giải quyết xong rồi, vậy nên anh định làm gì? Tôi còn có thể làm gì nữa chứ? Về nhà cảm thụ thử cơn giận của Hoắc lão gia thôi. Còn em thì sao? Bên đoàn phim định tính sao? Lâm Kiều Kiều, cô ta sẽ tự mở họp báo, tuyên bố rút khỏi giới giải trí. Còn về Tạ Nhiên, thật ra cậu ta cũng không làm gì cả. Hơn nữa trước đó cũng đã âm ĩ một trận rồi. Nam chính thật sự không thể xảy ra chuyện gì nữa đâu. Sao? Sợ tôi ghen sao? Biệt thự Hoắc gia. Đây chẳng phải là kẻ si tình hào phóng vung 200 triệu của chúng ta sao? Lần này lão gia suýt chút nữa bị cậu chọc tức đến ngất đi đấy. Suýt chút nữa thì có sao đâu. Sao thế? Sức khỏe của ông nội thế nào rồi? Lão gia cũng đã lớn tuổi rồi. Tôi đã nói với ông ấy mấy lần rồi, bảo ông ấy đừng có chìm đắm vào chuyện nam nữ nữa. Nhưng mà cái bà nhỏ của cậu đấy, thủ đoạn quả thật là cao siêu. Tôi nghi ngờ. Nói đi nói lại, người mà anh nói đó hình như tôi chưa gặp bao giờ. Có lai lịch gì vậy? Cậu vậy mà còn không biết sao? Vị này chính là Tần Thư Tú nổi danh trong giới thượng lưu Giang Thành này đấy. Tần Thư Tú. Vân Thâm về rồi sao? Lão gia đang nhắc đến cậu đấy. Cậu cũng ở đây sao? Đi, đến thư phòng thôi. Để em đấm bóp cho anh. Vân Thâm, lúc trước ấy, ông nội rất xem trọng cháu, mới đem cái bộ phim truyền hình vô nghĩa kia giao cho Tuấn Thành quản lý, là vì muốn cháu toàn tâm toàn ý đi làm tốt chuyện miếng đất ngoài thành. Nhưng mà cháu thì hay rồi, cháu đã làm những gì hả? Vì một người đàn bà đã tiêu hết 200 triệu vô ích vào người cô ta. 200 triệu đó, kết quả thì sao? Miếng đất ngoài thành đó vẫn là Tuấn Thành giúp Hoắc gia chúng ta có được. Cháu nói xem, chuyện này là sao chứ? Lão gia, bớt giận đi. Đến đây, uống ngụm trà cho thành cổ họng. Đường đệ vẫn là có năng lực. Lần này là do cháu may mắn hơn một chút thôi. Đường đệ nói cho cùng vẫn còn trẻ. Ông nội, ông đừng làm hại thân mình. Không phải anh nói cậu, loại đàn bà như Cố Vãn Đường đó sao có thể tin tưởng được chứ? Theo anh thấy đó, cậu vẫn nên tìm một người biết chăm sóc người khác, nhanh chóng kết hôn đi, cũng để ông nội bớt lo lắng cho cậu. Lão gia ông đây cũng là người nói lời giữ lời. Tuấn Thành, chỉ cần cháu lấy được miếng đất ngoài thành đó cho ông, thì vị trí thiếu chủ của Hoắc gia chúng ta sẽ là của cháu. Còn về phần cháu hãy tạm gác lại công việc trên tay, suy nghĩ cho thật kỹ đi. Tốt nhất là nhân lúc thời gian này kết hôn luôn đi. Ông nội, ông mong cháu kết hôn như vậy, vậy cháu cưới Cố Vãn Đường thì sao? Hồ đồ. Thư Tú là bà nội cháu, còn Cố Vãn Đường là cô của cháu đó. Cháu cưới cô của cháu để cho thiên hạ chỉ cười Hoắc gia chúng ta sao? Ông nội, nếu ông còn hồ đồ như vậy nữa thì ông mới là trò cười của Giang Thành đó. Cháu nói cái gì? Lão gia, ngài bớt giận, lại đây ngồi đi. Vân Thâm, nó còn trẻ người non dạ, tính khí hơi nóng nảy thôi. Vãn Đường đứa bé này
từ nhỏ đã có tính cách cứng cỏi, lại còn đã từng kết hôn. Còn với thằng nhóc nhà họ Lục kia, xé rách mặt đến mức khó coi như vậy. Tuy nói là đã về Tần gia rồi, nhưng dù sao cô ta cũng không phải là người Tần gia chính thống. Chuyện này với Vân Thâm thật sự là không xứng đôi. Thằng nhóc này nhìn tôi như vậy là có ý gì? Theo tôi thấy đó, đại tiểu thư đích tôn của Tần gia, cháu gái ruột của tôi, Tần Uyển Uyển không tệ đó chứ. Người vừa xinh đẹp, tính tình lại hiền dịu, còn đi du học nước ngoài về nữa. Như vậy với Vân Thâm chắc chắn là có nhiều điểm chung đó. Đúng rồi, lần trước Vân Thâm dẫn cô ấy tham gia đại hội trang sức kia, hai người họ rất vui vẻ với nhau. Bà nội cháu nói không sai, Uyển Nhi cô nương kia ông cũng rất thích. Nếu cháu không thích Tùng Nguyên Nhã, vậy thì nghe lời bà nội đi. Ông nội đối với bà ta nghe lời như vậy, cháu không đồng ý. Cháu tin hay không, bây giờ ông sẽ đem vị trí chủ nhân gia tộc họ Hoắc giao cho Tuấn Thành. Tùy ông muốn làm gì thì làm. Cháu. Bên trong động tĩnh lớn như vậy, lần này thật sự làm cho lão gia tử tức nứt đi rồi. Ngoài kiểm tra thông thường, ông nội đã kiểm tra máu chưa? Ý của cậu là gì? Được, tôi sẽ kiểm tra kỹ lưỡng. Vậy còn cậu thì sao? Tôi có thể đi đâu chứ? Đi tránh né tai tiếng. Đi đâu tránh né tai tiếng? Vùng quê yên bình. The film was translated and narrated by M Media. Lâu rồi không xem tin tức, xem mà sảng khoái như vậy. Nhìn xem, Lâm Kiều Kiều công khai xin lỗi tuyên bố rút khỏi giới giải trí. Gia tộc Lục trăm năm cơ nghiệp sắp sụp đổ. Thế ra Giang Thành sắp sẽ bị thanh lọc. Cố Vãn Đường ổn định cổ phiếu Tần gia, bước đầu thể hiện phong thái gia chủ. Tạ Nhiên ra mắt màn ảnh. Truyền thông Nhất Đường có bộ phim mới rất được mong đợi. Chính là không ngờ tới Lâm Kiều Kiều này lại chủ động rút khỏi giới giải trí, còn công khai nói trong buổi họp báo bản thân đã dùng thủ đoạn mới nhận vai nữ thứ hai, gây thêm phiền phức cho đoàn phim. Bây giờ thì đoàn phim của chúng ta không có một chút tin đồn nào, coi như cô ta còn chút lương tâm. Cô làm xong hết việc rồi, hay là rảnh rỗi không có việc gì làm sao? Tôi thì vẫn còn công việc, chỉ là không biết vị bên cạnh cô đây, anh ta không có việc gì làm sao? Công việc, có muốn xem một chút tin tức về gia tộc họ Hoắc không? Đọc đi. Gia tộc họ Hoắc, vị trí chủ nhân gia tộc họ Hoắc đổi chủ. Hoắc Tuấn Thành nhanh chóng lên nắm quyền. Hoắc Vân Thâm đầu tư sai lầm, bị gia tộc họ Hoắc ghét bỏ. Còn có Hoắc Vân Thâm chân trước hào phóng bỏ ra 200 triệu, chân sau rớt giá thê thảm. Tôi quả thật không có việc gì làm, cho nên xin Cố tổng thu nhận. Chuyện lớn như vậy, sao anh cười được vậy? Tôi đang làm việc mà, chỉ cần chăm sóc tốt Cố tổng là được. Còn cô, có thể từ chức được rồi. Không tệ, cà phê do anh đẹp trai pha chế mà. Quả nhiên là ngon. Cái màn ân ái này thật là... Chờ đã, sao Hoắc Tuấn Thành lại đột nhiên thành công lên nắm quyền vậy? Gì cơ? Lão đại, Hoắc Tuấn Thành, tên tiểu nhân phản bội này, vừa mới lấy đất từ chỗ chúng ta, đã rút vốn của tập đoàn Hoắc khỏi đoàn phim rồi. Chuyện đã được dự đoán, nhưng không sao. Lúc bán đất ấy, tôi đã rất cố gắng gài bẫy anh ta một đống tiền rồi. Tiền bạc hoàn toàn đủ dùng. Cố tổng, có thể cho tôi một cơ hội không? Mọi người cùng nhau kiếm số tiền này. Khoản tiền này tôi sẽ bù. Anh bù. Đã tiêu hết 200 triệu rồi, vẫn còn nhiều tiền riêng như vậy. Đây đều là tiền vốn cưới vợ của tôi. Vợ yêu ơi, có thể để cho tiền vốn cưới vợ của anh tăng thêm nữa không? Vậy anh muốn đầu tư dưới danh nghĩa gì? Danh nghĩa cá nhân, danh nghĩa công ty. Tôi còn một công ty nữa, tên là Truyền thông Đường Vãn. Công ty này vốn là của anh sao? Lúc trước tôi nghe nói em có một công ty tên là Truyền thông Nhất Đường, tôi liền bắt đầu bắt tay vào ngành giải trí rồi. Lúc đó tôi nghe được cái tên này liền cảm thấy rất trùng hợp.
Nghe bọn họ nói, ông chủ rất thần bí. Anh còn bao nhiêu chuyện mà tôi không biết vậy? Vậy thì em cứ từ từ phát hiện đi. Tôi không chịu được nữa rồi. Tôi đi trước đây. Anh đứng ngây ra đó làm gì thế? Giật cả mình. Bị cẩu lưa nhét nghẹn rồi sao? Tôi biết ngay mà. Cho nên ngay từ đầu tôi đã không vào. Hoắc tổng nhà cậu bây giờ như vậy, cậu không lo lắng cho anh ấy sao? Lo lắng gì chứ? Người nên lo lắng là nhà họ Hoắc mới đúng. Tôi thật sự không ngờ đó, tay của Tần Thư Tú lại dài như vậy, đã vươn tới nhà họ Hoắc rồi. Tôi có chuyện muốn nói với em. Chuyện gì mà nghiêm trọng vậy? Tần Thư Tú, bà ta hình như tàng tự với ông nội tôi. Bà ta vẫn luôn là một người có thủ đoạn độc ác. Là em liên lụy đến anh rồi. Chuyện này sao có thể trách em được? Chỉ là anh không ngờ ông cụ đối với bà ta giống như bị bỏ bồ mê vậy. Em tung tin ra, bà ta bị đuổi ra khỏi nhà họ Tần, chắc chắn là không còn gì cả. Lúc này đây, bà ta đương nhiên sẽ không bỏ qua cho ông nội anh. Cái nhà tiếp theo này có bà ta thổi gió bên tai, anh ở nhà họ Hoắc e là cũng không dễ chịu gì rồi. Hay là chúng ta báo cảnh sát đi. Bà ta vừa không phải mẹ ruột của em, cũng không phải người nhà họ Tần. Những năm này bà ta mạo danh thay thế, làm những chuyện bị ổi, cũng đủ để bà ta ăn một vố rồi. Không được. Bà ta ở nhà họ Tần kinh doanh nhiều năm như vậy, chắc chắn là có để lại đường lui. Nói không chừng không ít nhược điểm của nhà họ Tần đều ở trong tay bà ta. Em mới vừa ở nhà họ Tần, vừa đứng vững gót chân. Anh không hy vọng tất cả những nỗ lực của em đều đổ sông đổ biển. Anh yên tâm, những chuyện này em sẽ xử lý ổn thỏa, sẽ không để bà ta cố ý làm anh ghê tởm đâu. Anh nghi ngờ bà ta đã cho ông cụ uống loại thuốc gì đó. Anh cũng đã tìm người đi điều tra chuyện này rồi. Khoảng thời gian này chúng ta cứ đối phó với nhà họ Lục trước đã. Còn có Hoắc Tuấn Thành, đã đến lúc thu lưới rồi. Này, chúng ta có nên cá cược không? Nếu chó cắn chó thì bên nào sẽ thắng? Vậy em đoán xem bên nào sẽ thắng? Em đoán sao? Chắc là Hoắc Tuấn Thành. Sao vậy? Em lại có lòng tin vào anh ta như vậy sao? Tuy là giả, nhưng dù sao anh ta cũng là người nhà họ Hoắc, ủng hộ một chút thôi mà. Hơn nữa, vừa nãy anh ta còn cho em kiếm được một khoản lớn, 1,8 tỷ. Lục Thịnh, anh khẩu khí lớn thật đấy. Chỉ một mảnh đất còn con này thôi mà dám đòi nhiều tiền như vậy. 1,8 tỷ. Đừng nói là anh không lấy ra nổi đó. Một công ty lớn như vậy. Cố Vãn Đường này, tôi thay cô ta bán đất. Cô ta đòi 1,6 tỷ. Tôi đòi Hoắc Tuấn Thành 1,8 tỷ. Chỉ kiếm 200 triệu thôi, không quá đáng chứ. Lục gia bây giờ phong ba bão táp. Anh đừng có rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Ai nói thế? Lục gia bây giờ vẫn tốt lắm. Cái đầu đất này, tâm sự đều viết hết lên mặt. Cũng khó trách Lục gia mất Cố Vãn Đường, liền sụp đổ ngay. Tôi thành tâm mua, một giá 1,6 tỷ. Nếu không bán thì anh cứ chờ mảnh đất này mục nát trong tay mình đi. Anh ta cứ thế đi thẳng luôn sao? Đất mà nát trong tay mình thì sao? Này, đợi đã. Tôi bán. Đợi đã. 1,6 tỷ. Vậy chẳng phải là tôi không lấy được một xu nào sao? Ông nội, cháu về rồi đây. The film was translated and narrated by M Media. Đất bán rồi sao? Tuy rằng không bù được lỗ hổng, 200 triệu cơ mà, ít nhất cũng có thể thở được. Không phải 200 triệu, trả giá một chút cũng là chuyện bình thường thôi mà. Cháu mang về được bao nhiêu? Ông nội, là thế này. Bọn họ nói nếu không phải 1,6 tỷ, mảnh đất này cứ để nó mục trong tay chúng ta. Cho nên cháu nghĩ là để công ty xoay vòng vốn một chút thôi. Có phải không ông nội? Đầu óc cháu bị lừa đá rồi sao? Không đúng. Thằng nhóc nhà họ Hoắc sao nhanh vậy? Đã tìm đến cháu để lấy đất rồi. Vừa đúng 1,6 tỷ. Tốt lắm. Cố Vãn Đường, đây là ván cờ của cô giăng ra. Tôi mất mạng cũng không tha cho cô. Ông ơi. Bác sĩ. Ông ơi.
Em làm sao vậy? Bị cảm rồi? Hay là anh làm cho em chút trà gừng? Em cảm thấy có người đang chửi em. Vốn dĩ em muốn xem tin tức của Lục gia, không ngờ lại lướt trúng Hoắc Tuấn Thành. Xúi quẩy. Không sao đâu. Ngày mai họp báo anh cũng sẽ đi. Anh cũng tham gia sao? Chắc chắn bọn họ sẽ có bộ dạng đắc ý hạ hê lắm. Anh đi chịu trận làm gì? Vậy ngày mai em nhớ giúp anh lấy lại thể diện đấy nhé. Được. Máu của lão gia đã làm nhiều xét nghiệm. Quả thật đã phát hiện ra có chất gây nghiện mới. Biết rồi. Cuối cùng cũng về rồi. Còn biết mình là người nhà họ Hoắc không? Ông nội, người đừng giận. Đường đệ luôn luôn hiếu thuận mà. Nếu ông nội đã nói vậy, sau khi họp báo xong thì cháu không còn là người nhà họ Hoắc nữa. Vậy thì xem lựa chọn của cháu thôi. Đã là người nhà họ Hoắc thì nên làm những việc có lợi cho nhà họ Hoắc. Ông nội lại muốn sắp xếp cháu thế nào? Chuyện khu đất này đúng là cháu làm không tốt bằng Hoắc Tuấn Thành. Nhưng mà ông nội cũng đâu phải không cho cháu cơ hội đâu. Lát nữa trong buổi họp báo sẽ tuyên bố nhà họ Hoắc chúng ta liên hôn với nhà họ Tần. Chỉ cần trong vòng 1 tháng cháu kết hôn với Uyển Uyển, như vậy nhà họ Tần sẽ đầu tư vào việc khai thác bất động sản của chúng ta. Đến lúc đó chúng ta sẽ có đủ vốn. Có tiền thì mọi người cùng kiếm đúng không? Xem ra vị Đường ca này của tôi ra tay rộng rãi, mua đất nhanh chóng rút cạn dòng tiền mặt của nhà họ Hoắc rồi. Đúng ý tôi. Vân Thâm, ta cũng xem như là trưởng bối của cháu. Tuy rằng ta là mẹ của Vãn Đường, nhưng mà nói đến chuyện kết hôn thì vẫn là những đứa trẻ như Uyển Uyển đây, biết thương người hơn. Cháu biết Vân Thâm ca ca không thích cháu, cũng không coi trọng cháu, nhưng đại diện cho chuyện nhà họ Tần liên hôn, Vãn Đường tỷ tỷ chắc chắn là không thèm để ý đâu. Tất cả những điều này đều là vì nhà họ Hoắc và nhà họ Tần. Vân Thâm ca ca chỉ cần tạm thời diễn kịch với em là được. Tần tiểu thư, cô không cần phải giả tạo như vậy đâu. Bây giờ tôi đã không còn là thiếu chủ nhà họ Hoắc nữa rồi. Tôi không có gì cả. Tôi khuyên cô đổi người đi. Dù gì tôi cũng là cháu gái đích tôn của nhà họ Tần. Anh khinh thường tôi đến vậy sao? Uyển Uyển, có ông nội ở đây mà. Sao có thể để cháu chịu ấm ức như vậy chứ? Vân Thâm, ông nội cho cháu thêm cơ hội nữa. Đường đệ, mau đồng ý đi. Ông nội, cháu hy vọng ông đừng giận về quyết định mà hôm nay cháu đưa ra. Cháu chỉ cần hôm nay cháu bước ra khỏi cánh cửa này thì coi như ông không có đứa cháu này. Nhà họ Hoắc chúng ta cũng không có người này. Ông nội, ông xem anh ta kìa. Uyển Uyển đừng lo lắng, chúng ta tìm cơ hội tiếp cận Hoắc Vân Thâm sau. Cơ hội? Người tôi muốn gả là thiếu chủ nhà họ Hoắc. Bà còn tưởng rằng tôi thật sự muốn gả cho Hoắc Vân Thâm anh ta sao? Thả tin tức ra ngoài đi, để phóng viên chặn Hoắc Vân Thâm đi. Hoắc tiên sinh, xin hỏi, ngài có điều gì muốn nói về việc thiếu chủ Hoắc gia đổi người không? Xin hỏi, tương lai ngài sẽ làm việc dưới trướng của anh ta chứ? Hoắc tiên sinh, ngài vì làm sai chuyện mà bị đuổi khỏi Hoắc gia, có thể phản hồi một chút không? Hoắc Vân Thâm là người của tôi, Hoắc gia không dung nổi anh ta, tôi cần anh ta. Lên xe.
Vãn Đường ngầu quá đi. Dáng vẻ bá đạo tổng tài này tôi chịu được. Thấy cái này chưa? Lập tức đăng tin cho tôi. Đăng hết công suất. Ai thèm xem cái tin họp báo vớ vẩn của Hoắc gia chứ? Đem cái này cho tôi, lên trang nhất. Vâng, thưa sếp. Xuống xe. Tôi muốn về nhà của mình. Em đưa tôi về đi. Tôi muốn về nhà của mình. Tạm biệt. Nếu như anh muốn ở ngay trước cửa nhà, bị phóng viên vây quanh, tôi cũng không ngại. Nếu như cô muốn trước cửa nhà mình bị vây kín bởi phóng viên, thì tôi không ngại. Vậy thì cố tổng cho tôi tá túc một đêm đi. Cầu xin em đó. Lúc đó tôi đâu có nói như vậy. Vãn Đường, cô có xem tin tức không? Tôi đã bảo Tùng ra, tất cả các kênh đều đăng ảnh đẹp trai xinh gái hết cỡ của cô rồi đó. Ảnh chất lượng cao luôn. Cô có biết bây giờ hai người có bao nhiêu fan couple không? Tôi đây chính là trùm fan couple của hai người đó. Còn về một số người chuyện bị đuổi khỏi Hoắc gia gì đó, loại tin tức này căn bản không gây được sóng gió gì đâu. Hoắc Tuấn Thành cái thứ xấu xí kia còn vọng tưởng lên được trang báo của nhà tôi. Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Tránh xa cô ấy ra. Tôi cứ thích dính lấy đó. Hoắc Văn Thâm, hôm nay là Vãn Đường mời tôi đến đây nhé. Liên quan gì đến anh quản được chắc. Vãn Đường, hôm nay cô tìm tôi là có chuyện gì sao? Đợi thêm một lát nữa đi, tôi còn hẹn một người nữa. Đến rồi, ngồi đi. Da đà hỏng hớt của tôi hoạt động rồi. Nói đi, hôm nay có tin nóng hổi gì? Muốn tìm tôi? Hôm nay tôi tìm mọi người đến, thật ra là muốn bàn một chuyện. Về Lục Du. Cậu có biết bà ta đang sử dụng và mua bán thuốc cấm không? Cái gì? Bà ta lại có thể điên cuồng như vậy sao? Chờ đã. Sao tôi nghe không hiểu? Mọi người đang nói cái gì vậy? Tóm lại, chuyện là như vậy đó. Tôi sống 25 năm. Các chuyện bát quái lớn nhỏ ở Giang Thành tôi nghe hết cả rồi. Đây là chuyện ly kỳ nhất đó. Thiên kim thật giả, tỉ muội thật giả, còn có cả người sống biến mất, mưu đoạt tài sản. Đến phim ngắn cũng không dám viết như vậy đâu. Tôi không biết trước đây bà ta đối xử với chị tệ như vậy. Chuyện qua rồi. Ngược lại là cậu, tôi không biết cậu và bà ta là quan hệ như thế nào. Mặc dù bà ta là mẹ ruột của cậu, nhưng bà ta sử dụng và mua bán thuốc cấm không thể giấu giếm được nữa rồi. Đây là trước khi Lâm Kiều Kiều đi để lại các chứng cứ các loại chuyện những năm này mà Lục Du bảo cô ta làm. Tôi nghĩ có lẽ cậu nên xem một chút. Bà ta trên danh nghĩa cũng từng là mẹ tôi hơn 20 năm. Nhưng bây giờ tôi mới phát hiện tôi căn bản không hiểu gì về bà ta. Còn cậu thì sao? Cậu có thực sự biết bà ta là người như thế nào không? Bà ta có lẽ chưa bao giờ để ý đến đứa con trai là tôi đây. Nếu không phải tôi ở giới giải trí thành công nổi bật, bà ta cũng sẽ không tìm đến tôi. Một chữ mẹ này bà ta căn bản không xứng. Tôi cứ tưởng bà ta là người thân duy nhất trên đời này. Nhưng bà ta chỉ là một kẻ ích kỷ, không từ thủ đoạn, ký sinh khắp nơi mà thôi. Tôi không nên ảo tưởng. Tôi luôn coi cậu là em trai.
Câu nói này vẫn còn hiệu lực. Cái gì? Cô đem toàn bộ chứng cứ giao cho Cố Vãn Đường. Lâm Kiều Kiều, cô điên rồi sao? Đúng vậy, Tần Thư Tú. Đồ vật tôi đều đã giao cho cô ta hết rồi. Chỉ là tin tức vẫn chưa bị tung ra thôi. Cô ta chính là quá mềm lòng với bà, mới khiến bà kiêu ngạo đến bây giờ. Sở dĩ tôi nói cho bà biết những điều này, chính là muốn bà rõ ràng đừng ra tay với cô ấy nữa. Cô ấy muốn nắm thóp bà, chẳng qua chỉ là chuyện một vài phút mà thôi. Muốn nắm thóp tôi? Không thể nào. Tôi sắp sửa trở thành lão phu nhân nhà họ Hoắc rồi, ai cũng đừng hòng cản đường tôi. Lão gia, vừa rồi đều là do em không tốt, nhất thời không chú ý, làm vỡ cái ly. Ông nội tôi là hồ đồ rồi, nhưng vẫn còn một tia tỉnh táo. Nếu ông ấy thật sự cưới bà, nói không chừng nhà họ Hoắc thật sự phải đổi chủ rồi. Là Vân Thâm sao? Con về rồi sao? Ông nội con đâu? Ông ấy bị đưa đến viện điều dưỡng rồi. Đụng vào một vài thứ không bỏ được, có lẽ phải một thời gian nữa mới về được. Sao lại như vậy được? Ta một mực đối với ông nội con là chăm sóc rất tốt mà. Đúng rồi, Vân Thâm, chuyện này của con đã thương lượng với Tuấn Thành chưa? Ta biết con là quen làm tổng tài rồi, nhưng bây giờ hình như là Tuấn Thành đang làm chủ ở nhà họ Hoắc nhỉ? Ý bà là anh họ đang sốt ruột vì thiếu vốn của tôi sao? Tôi đoán chừng bây giờ anh ta không rảnh quản mấy chuyện này đâu. Nhà họ Hoắc không phải là nơi bà có thể tác oai tác quái. Các người bây giờ là có ý gì? Cái gì gọi là gió chiều nào che chiều ấy? Lộ trình quy hoạch phía trên không cho phép nơi đó xây dựng khu thương mại. Các người biết tôi đã rút của nhà họ Hoắc bao nhiêu tiền để lấy khu đất đó không? Hơn 30 tỷ. Bây giờ anh nói với tôi tạm thời không làm được. Alo? Alo? Cố Vãn Đường, có phải cô hại tôi không? Không, không thể nào. Sao cô ta biết được chiều gió thay đổi? Chuyện này không thể nào. Hoắc phó tổng, bên cổ đông truyền đến tin tức yêu cầu anh giải thích về chuyện đất đai. Ông đây bây giờ là Hoắc tổng, gọi cái gì mà Hoắc phó tổng? Cút. Tôi rất tò mò. Hoắc Tuấn Thành và ông nội tôi gặp rắc rối. Bà không có phản ứng gì sao? Lục gia rơi vào cảnh này, bà cũng không để ý sao? Lục Du, rốt cuộc bà để ý cái gì vậy? Bà không muốn vì chuyện thuốc cấm mà phải ngồi tù đúng không? Nói cho tôi biết, Tần Thư Tú thật sự rốt cuộc ở đâu? Nơi cuối cùng là gia tộc Hoắc có thể dung thân, cũng không có tôi sao? Hoắc Vân Thâm, cậu cứ nhất định phải phá hỏng chuyện tốt của tôi. 20 năm trước, tôi đã chôn một người ở xưởng bỏ hoang này. Cô biết cô ta là ai không? Lục Du, lấy mạng người phải đền mạng. Tần Thư Tú, con ngốc đó, không biết người cô ta cứu là độc xà, coi tôi là bạn tốt của cô ta. Lấy mạng người đền mạng. 20 năm trước tôi đã đền rồi. Lục Du đã biến thành Tần Thư Tú. Trên thế giới này sẽ không còn Lục Du nữa. Tất cả vinh hoa phú quý vô cùng tốt đẹp đều là của Tần Thư Tú cô ta.
Còn tôi, Lục Du thì sao? Tôi chỉ muốn đứng dưới ánh mặt trời thôi. Tôi có gì sai chứ? Bà đúng là một kẻ điên. Bao nhiêu năm như vậy, bà cố ý gây sự khắp nơi, chính là để phá hoại thanh danh của Tần Thư Tú. Làm như vậy thì có lợi gì cho bà? Lợi ích sao? Lục Trấn Hoa, tên khốn kiếp đó, chưa bao giờ nhớ đến đứa con riêng như tôi. Cho đến khi ông ta phát hiện ra Tần Thư Tú cũng không được Tần gia coi trọng, mà tôi lại vừa khéo có vóc dáng hoàn toàn giống với Tần Thư Tú, mới nghĩ ra chiêu này, trộm long cháo phượng. Tôi đã phẫu thuật hơn 100 lần. Nỗi đau của tôi có ai quan tâm đến không? Là chủ ý của Lục Trấn Hoa. Ông ta nói đây là cơ hội ông trời ban cho tôi. Chỉ cần tôi thay thế Tần Thư Tú bước chân vào Tần gia, rồi cùng ông ta cấu kết trong ngoài, đem tài sản của Tần gia bỏ vào túi của Lục gia, ông ta sẽ nhận tôi về Lục gia. Tần gia tuy rằng cũng ghê tởm như Lục gia, nhưng lại có tiền hơn Lục gia. Tôi việc gì phải giúp ông ta? Tôi việc gì phải giúp ông ta chứ? Tôi muốn Tần gia, Lục gia, thậm chí cả Hoắc gia, tất cả đều phải nằm trong tay tôi. Bà nghĩ cũng thật hay nhỉ? Bà chỉ là một con quái vật. Quái vật? Đó cũng là do các người ép buộc. Cô nhẫn nhịn không bộc phát, lén lút nói cho Tần gia thân phận của ta, để bọn họ đuổi ta đi. Nghĩ mượn tay người khác truy sát ta tới tận cùng, trong khi tay mình thì lại thanh bạch sạch sẽ. Lấy được chứng cứ của Lâm Kiều Kiều cũng không hề có động tác gì, nhìn ta nhảy nhót lung tung. Cố Vãn Đường, cô quả thật là có chút thủ đoạn, nhưng trên đời này không có chuyện tốt như vậy đâu. Bà muốn làm gì? Bà là một kẻ điên. Bà biết bà đang làm gì không? Em không sao chứ? Cố Vãn Đường, người thật sự là có vận may tốt. Một người, hai người đều đứng về phía ngươi. Đừng qua đây. Đều đừng qua đây. Mẹ, quay đầu lại đi. Đừng sai lầm nữa. Quay đầu lại sao? 20 năm trước, ta đã không còn đường quay đầu lại nữa rồi. Cái nhà máy này đã bị ta rải đầy xăng, nhưng ta chỉ gọi một mình Cố Vãn Đường đến, là các ngươi tranh nhau muốn đến nộp mạng. Vậy thì đừng trách ta. Các ngươi muốn hủy hoại ta, khiến ta không có chỗ nào để đi. Vậy thì các ngươi hãy cùng ta xuống địa ngục đi. Lão đại, tôi đến cứu cô đây. Tổng tài. Mọi người có ổn không? Tôi không sao. Tại Nhiên bị thương nhẹ, cũng không sao. Cảnh Trừng và Phương Mặc đến kịp thời. Ngọn lửa ở nhà máy nhanh chóng bị dập tắt, không làm kinh động đến người khác. Lục Du bị thương rất nặng, không qua khỏi.
Mẹ, mặc dù con không nhớ rõ dáng vẻ của mẹ nữa rồi. Tiếp sau, hy vọng mẹ có thể đầu thai vào một gia đình tốt, sống một cuộc sống giản dị và hạnh phúc. Con cũng sẽ sống thật tốt. Dì ơi, dì yên tâm đi. Sau này, cháu sẽ chăm sóc tốt cho Vãn Đường. Hoắc tổng đối mặt với cuộc khủng hoảng tập đoàn lần này, anh đã làm thế nào để ổn định lòng quân, nắm chắc đại cục? Vốn của Hoắc gia quả thật đã có lúc khó khăn, nhưng bây giờ đã vượt qua được khó khăn rồi. Điều này còn phải cảm ơn sự ủng hộ của đối tác. Hoắc tổng, nghe nói Hoắc lão gia tử bệnh nặng, không biết tin tức này có đúng không? Tôi sẽ cung cấp dịch vụ y tế tốt nhất cho ông nội. Lần này, Tần thị rót vào 10 tỷ vốn, cùng nhau khai thác khu Thành Đông. Xin hỏi sau này hai nhà sẽ có hợp tác sâu sắc hơn không? Sâu sắc? Đương nhiên. Nhà ai tổ chức họp báo mà dính nhau thế này? Thật là không chịu nổi. Nói đến chuyện Lục Du tự kết liễu sau đó, Tạ Nhiên thế nào rồi? Cậu ta chuẩn bị xuất ngoại để tĩnh tâm, tạm thời lui về hậu trường viết nhạc rồi. Đúng rồi, tôi còn có một chuyện muốn hỏi cô. Cái gì cơ? Hoắc Vân Thâm nói, tôi quen biết anh ấy từ rất sớm rồi, nhưng tôi không có chút ấn tượng nào cả. Cô biết chuyện này không? Đó là khi Hoắc Vân Thâm vừa học xong, về nước không lâu sau đó, đám người trẻ tuổi nhà họ Hoắc dù anh ấy đi chơi cùng, lúc đó anh ấy còn chưa vào tập đoàn làm việc. Chỉ cho rằng mọi người đều là người thân bạn bè, nên muốn làm quen một chút thôi. Ai ngờ cái tên Hoắc Tuấn Thành khốn khiếp đó đã sớm nói rồi, đám người nhà họ Hoắc đối với anh ấy vốn dĩ sẽ không có ý tốt gì đâu. Chỉ tiếc là Hoắc tổng của chúng ta lúc đó đối với lòng người hiểm ác vẫn chưa có kinh nghiệm gì. Cô nói vậy, tôi mới có chút ấn tượng. Sau này anh ấy một lòng làm ăn, cũng không qua lại với đám người đó nữa. Anh ấy còn luôn bí mật điều tra tin tức của cô, luôn luôn quan tâm cô. Chỉ có điều anh ấy cứ như là không mọc miệng vậy. Bao nhiêu năm như vậy, tôi cũng chỉ nghe ngóng được có chút đó thôi. Đừng giận nữa. Cô xem, anh ấy cũng không nói với tôi mà. Tôi còn phải hỏi cô đây này. Nói ra thì, hai người khi nào định kết hôn? Kết hôn? Hai người trải qua bao nhiêu sóng gió, vượt qua bao nhiêu tai ương, còn giải quyết được bao nhiêu chuyện phiền phức như vậy. Lâm Kiều Kiều đã về quê, Lục gia cũng bị hủy hoại trong phút chốc, Lục Du cũng tự kết liễu, Tần Thiệu Hùng cũng im hơi lặng tiếng, Hoắc Tuấn Thành cũng bị đuổi khỏi ban quản lý công ty. Bây giờ tất cả mọi chuyện đều đã trở lại đúng quỹ đạo. Hai người cũng nên đón chào. Khoảnh khắc hạnh phúc thuộc về hai người rồi. Yên tâm đi, sẽ không lâu đâu. Nói sao nhỉ? Bí mật. Xong rồi cô sẽ biết thôi. Tôi phải xuất ngoại rồi, có thể gặp lại chị một lần nữa không? Không ngờ chị còn đến tiễn tôi. Tôi rất vui. Chúng ta đều mất mẹ. Tôi có thể hiểu được cảm giác của cậu. Chỉ cần cậu kiên trì, tôi tin rằng cậu nhất định có thể tìm được người luôn ở bên cạnh cậu. Nhưng người giống như chị sẽ không có nữa đâu. Trước khi đi, chị ơi, chị có thể ôm tôi một cái được không? Trước mặt bạn trai người ta, đừng đưa ra yêu cầu vô lý như vậy. Sợ cô ấy mềm lòng, tôi ôm thay cho cô ấy nhé. Vậy thôi được, tôi đi đây. Hai người nhất định phải hạnh phúc đấy. Hoắc Vân Thâm, cầm anh bắt nạt chị tôi đấy. Nếu không, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Cậu ấy nói chúng ta nhất định sẽ hạnh phúc. Còn cần cậu ấy phải nói sao? Đúng rồi, em đã hỏi Nguyên Nhã rồi. Về chuyện anh nói, lần đầu tiên chúng ta gặp nhau ấy,
Như vậy, em nhớ ra chưa? Lúc đó anh quá yếu đuối. So với anh bây giờ, khác nhau quá trời. Em không nhớ ra, cũng là bình thường thôi có được không? Nhưng mà này, lúc em cứu anh ấy, thấy anh cũng đẹp trai lắm đó. Vậy em thích anh của lúc nào? Em thích hết. Nhưng mà, em thích nhất là anh bây giờ. Hoắc Văn Thâm, em thật sự rất may mắn. Lúc đó ở khách sạn, người xuất hiện cứu em là anh. Thật ra, ngày hôm đó ở khách sạn, chỉ có anh xuất hiện thôi. Sẽ không có ai khác đâu. Anh nói gì cơ? Trên đây là toàn bộ những gì thuộc về tập đoàn Tần Thị của chúng tôi và tập đoàn Hoắc Thị. Toàn bộ nội dung phương án về việc khai thác khu Thành Đông. Việc khai thác sẽ sớm được khởi động. Cảm ơn sự ủng hộ hết mình của các bên. Uyển Uyển, là ba vô dụng. Nhị thúc sớm đã đứng về phía Cố Vãn Đường. Bây giờ còn cầm cổ phần để ăn chia lợi nhuận. Nếu không phải ba cứ nhất quyết đối đầu với nó, chúng ta cũng không đến nỗi như vậy. Hoắc Văn Thâm, cậu sớm đã biết hết rồi đúng không? Cậu cố ý chơi tôi đúng không? Chuyện khai thác khu Thành Đông, gió chiều nào xoay chiều ấy. Những tội trước đây tôi chịu đều vô ích rồi, trở thành đá kê chân cho cậu. Anh không nắm chắc tin tức, không ngồi vững được vị trí này. Bây giờ anh lấy cái gì để nói chuyện với tôi? Mặt mũi, huyết thống sao? Hoắc Văn Thâm, cậu. Anh họ, anh đừng nóng giận. Biết đâu sau này Hoắc Thị vẫn phải do anh quản lý. Ý gì đây? Cố tổng, bộ phim truyền hình của truyền thông Nhất Đường, chưa nói đến việc có Hoắc Thị ra tay, nhưng vừa mới lên sóng đã gây bão trên toàn mạng. Trọng tâm công việc sau này của ngài sẽ đặt ở Tần Thị hay là truyền thông Nhất Đường? Tương lai tôi sẽ không gia nhập Tần Thị. Tôi sẽ lấy lại những hạng mục hợp lý thuộc lợi nhuận và di sản về mình, sáp nhập lại truyền thông Nhất Đường, truyền thông Đường Vãn, cùng với Hoắc Văn Thâm thành lập một công ty hoàn toàn mới. Sau này, tập đoàn Hoắc Thị, các vị của tập đoàn Tần Thị, chúng ta sẽ là đối thủ cạnh tranh. Dù nghèo khó hay giàu sang, bệnh tật hay khỏe mạnh, luôn chung thủy với đối phương cho đến khi già. Tôi đồng ý. Cô dâu có đồng ý không? Tôi đồng ý. Kiều Kiều, em đồng ý làm vợ anh nhé.